Nếu quý vị xem trên điện thoại, hãy phóng to full màn hình để có trải nghiệm tốt nhất. Tần sư huynh. Sư muội, hạt giống của chúng ta thí nghiệm thành công rồi. Sư huynh, không phải thí nghiệm của chúng ta, là của ta. Huyện lệnh đại nhân, sao ngài còn trẻ như vậy? Đã bị sét đánh chết rồi. Ôi trời, có quỷ. Im miệng, ta vẫn còn sống. Đây là đâu? Đại nhân, chúng ta đang trên đường chạy nạn. Chạy nạn. Năm nay hạn hán, lại gặp phải nạn châu chấu. Bảo người ta sống sao đây? Ta dẫn các người đi ăn mày. Không ngờ ta lại xuyên không rồi. Đường đường là huyện lệnh lại dẫn ba tánh đi ăn mày. Khởi đầu này hơi bi đát rồi. Đây là hạt giống lương thực của ta. Trời không tuyệt đường ta. Cậu chủ nhà ta thích làm việc thiện, muốn tìm một nha hoàn trên 12 tuổi và dưới 16 tuổi, gương mặt xinh đẹp, dáng người yểu điệu, đổi lấy 1 cân gạo. Thiếu gia, xin ngài hãy nhận ta. Ông nội của ta sắp chết đói rồi. Đúng là một mỹ nhân. Ngực tấn công, mông phòng thủ. Công tử, ta rất siêng năng, ta còn biết hầu hạ người khác. Vậy thì không biết trên giường hầu hạ người khác như thế nào. Cho dù nàng ta không biết, công tử, ngài dạy dỗ một chút chẳng phải sẽ biết sao. Được rồi, vậy cho nàng ta 10 cân gạo. Dạ, công tử. Này, khoan đã, giúp ta đứng dậy. Ta ghét nhất loại người lợi dụng lúc người ta gặp khó khăn. Một tên huyện lệnh nghèo kiết xác còn muốn ra vẻ anh hùng cứu mỹ nhân sao? Ngươi có bản lĩnh đó sao? Đối phó với loại công tử bột như ngươi, ta vẫn còn dư sức. Ta nói cho ngươi biết, ngươi dám động vào ta một sợi tóc, ngươi sẽ phải hối hận. Đại nhân, bớt giận. Vị Ngô Bách Vạn này, ông ngoại của hắn là thừa tướng. Nghe thấy chưa? Thừa tướng thì đã sao? Mọi người có muốn no bụng không? Có. Muốn no bụng thì hãy theo ta. Chắc chắn cho các ngươi có rượu thịt để ăn. Được, được. Đảm bảo có rượu thịt. Ngươi chỉ là tên ăn mày. Ngươi đang mơ phải không? Bản quan chưa bao giờ mơ. Ngươi muốn làm gì? Thịt dâng đến tận mồm, sao bản quan có thể bỏ lỡ? Đại nhân, không được. Luật đại can, bắt cóc là tội phải đánh 100 trượng, lưu đày 300 dặm. Đúng đúng. Sư gia yên tâm, bản quan tự có cách. Ta nói cho người biết, ngươi mà dám động vào ta một sợi tóc, ông ngoại ta sẽ không tha cho người đâu. Khương thân, trói hắn lại, đổi lấy lương thực. Ta xem ai dám. Chỉ là lũ ông hợp các ngươi, còn muốn bắt nạt bổn thiếu gia sao? Dân làng bị thiếu gia dọa sợ rồi, xem ra ta phải khích lệ sĩ khí một chút. Khương thân, muốn thành công phải liều lĩnh xông pha, bất chấp mọi thứ phía trước. Cố gắng một phen, phải liều mạng mới không thất bại. Người chết ở 2 nơi, bất tử đến vĩnh hằng. Đúng vậy, sớm muộn gì cũng chết, không bằng liều một phen. Đúng. Tên thiếu gia này dám đấu với ta. Mang thứ này đến Ngô gia, bảo bọn họ quyên góp 2.000 thạch lương thực cho huyện nha. Nếu không, đi thu xác thằng Ngô Bách Vạn về. Vâng, đại nhân. Lương thực nhà Ngô Bách Vạn quyên góp đã đến rồi ạ. Tặng nhà hắn một tấm biển, cấp công hảo nghĩa đi, coi như là khích lệ. À phải rồi, cái phiếu thịt kia cũng vứt đi. Bẩm đại nhân, số lương thực chia luôn cho bá tánh chứ ạ. Không được, bản quan muốn dùng để ủ rượu. Đại nhân, việc này vạn vạn không thể. Bây giờ dân chúng đều không có cơm ăn, ngài còn muốn dùng lương thực để ủ rượu? Đúng vậy.
Tiểu Lộ Lộ à, ngươi yên tâm, bản quan tự có chừng mực. Đến quan đạo, cướp lấy mấy tên thương nhân qua đường, áp giải về huyện nha. Cướp bóc. Đại nhân, chúng ta là quan phủ mà. Thời buổi loạn lạc, đương nhiên phải dùng biện pháp khác thường. Các vị lão bản, chào mừng. Đại nhân, chúng ta đều là thương nhân được triều đình bảo hộ. Hôm nay ngài lại trói chúng ta đến đây, thật sự là quá đáng đó. Việc này, dùng cách này mời các vị đến đây cũng là bất đắc dĩ. Đại nhân, trói chúng ta đến đây là có chuyện gì? Là muốn bàn chuyện kinh doanh với các vị. Nào, nếm thử trước. Nếm thử đi. Uống vào, hương thơm lan tỏa, rượu ngon. Loại rượu này có tên là nút lá chuối. 1 cân rượu đổi lấy 30 cân lương thực của các vị. Các vị có ý định làm đại lý không? Có chứ, rượu ngon như vậy chắc chắn có thể kiếm bộn tiền. Được. 1.000 hộp lương thực trong nháy mắt đã trở thành 30.000. Lão gia, ngài thật lợi hại. Bình thường thôi. Đứng thứ 3 đại càn. Đại nhân, số lương thực này đều chia cho bá tánh rồi. Tiếp theo nên làm gì à? Dân không có ruộng thì không ổn định. Trước tiên hãy sắp xếp người gieo hạt giống, sau đó phát triển công nghiệp và thương mại. Được rồi, thưa ngài. Tiếp tục ấn vào đây. Ấn mạnh vào. Huyện lệnh huyện Đào Nguyên, Tần Chính, tấu trình. Từ tháng 3 đến nay, huyện Đào Nguyên liên tục mưa to, nhà cửa đổ nát vô số kể, bách tính sống thật khốn khổ. Hàng vạn dân chúng phải sống tha hương cầu thực, không có đủ quần áo và thức ăn. Lại có nạn dân tụ tập ở vùng núi, cướp bóc thương nhân. Thần đêm không thể ngủ yên. Để giải quyết khó khăn cho dân chúng, thần khẩn cầu bệ hạ miễn thuế cho huyện Đào Nguyên trong năm nay. Kính xin bệ hạ xét duyệt. Đại nhân, làm vậy được không? Đây là tội lừa dối vua đấy. Lừa dối vua? Ta lừa dối vua chỗ nào? Dưới sự lãnh đạo của ngài, huyện Đào Nguyên của chúng ta mưa thuận gió hòa, chính sự thông suốt, dân chúng hòa thuận, lấy đâu ra nhà cửa sập đổ. Mấy hôm trước, chẳng phải có mấy cái chuồng gà bị cuốn trôi sao? Nhưng chỉ là mấy cái chuồng gà. Chuồng gà cũng là nhà. Chúng ta không thể ngược đãi gia cầm. Còn nạn dân và thổ phỉ thì sao? Người dân huyện lân cận đều đến huyện Đào Nguyên chúng ta. Chẳng phải họ giống nạn dân sao? Còn việc thổ phỉ cướp bóc, mấy tên thương nhân đó ngày nào cũng mắng ta. Được rồi, coi như vậy đi. Huyện Đào Nguyên của chúng ta bây giờ lương thực chất như núi. Thôi được rồi, đừng nói nữa. Cho dù hoàng thượng có trách tội, bản quan sẽ chịu trách nhiệm, sẽ không để ngươi phải chịu tội đâu. Ngươi mau viết tấu chương đi, đưa đến trạm dịch, gửi ngay trong đêm vào kinh thành. Vâng, đại nhân. Tiểu Lộ Lộ, mấy hôm trước ta dạy người tuyệt kỹ băng hỏa, ngươi luyện thế nào rồi? Đại nhân. Thật quá quát. Huyện Đào Nguyên xảy ra thiên tai địch họa, tại sao đến bây giờ mới tấu trình? Bệ hạ bớt giận, thần nguyện đích thân đến huyện Đào Nguyên xem xét. Khoan đã, chấm tự mình đi. Bệ hạ, kinh thành phồn hoa đô hội, huyện Đào Nguyên lại nghèo đến nỗi năm nào cũng có người chết đói, nên huyện lệnh này chắc chắn là một tên tham quan. Bệ hạ lần này vi hành, nhất định phải nghiêm trị tên gian thần này. Đừng vội kết luận. 3 năm trước kinh thành hạn hán, huyện thừa, chủ bộ đều chết đói, là huyện lệnh đã dẫn bá tánh đi lánh nạn mới sống sót. Đường đường là huyện lệnh lại đi xin ăn, chấm cũng thấy khó tin. Cho nên lần này chấm muốn đích thần đi xem rốt cuộc là thật hay giả. Vâng. Bệ hạ, người xem. Con đường này sao lại bằng phẳng như vậy? Đây là đường đến huyện Đào Nguyên sao? Bệ hạ, đây chắc chắn là đường đến huyện Đào Nguyên. Có thể làm đường bằng phẳng như vậy, quan địa phương nhất định là người có năng lực. Huyện lệnh Đào Nguyên chẳng phải là một tên vô dụng sao? Trong này nhất định có uẩn khúc. Phía trước có nhà dịch, đến đó xem thử. Dừng lại. Vị huynh đài này sao lại chắn đường? Các người đến huyện Đào Nguyên à? Đúng. Phí qua đường 10 lượng bạc. Các người đây là cướp đường giữa ban ngày, nói bậy. Thấy chưa? Ta đây là nha dịch chính hiệu. Xe ngựa đi trên đường,
10 lượng bạc là do huyện lệnh đại nhân quy định. Ai cũng không được vi phạm. Cái đạo lý gì vậy? Sửa đường không cần tiền à? Đương nhiên là cần tiền. Vậy sao ngươi còn hỏi chúng ta chi tiền sửa đường, muốn đi chùa sao? Bớt nói nhảm, mau đưa tiền đây. Tiểu An Tử, đưa tiền. Huyện lệnh Đào Nguyên này chắc chắn là một tên tham quan, đi đường cũng phải thu phí. Đi. Bệ hạ, xem kìa, tường thành này còn tốt hơn cả kinh thành. Có chắc chắn đây là huyện Đào Nguyên, là huyện nghèo nhất Đại Càn không? Tấu chương trình lên là vậy. Chắc chắn là huyện lệnh thông đồng với cấp trên, lừa gạt hoàng thượng. Nếu quả thật là vậy, thì tội đáng muôn chết. Các ngươi đến huyện Đào Nguyên có việc gì? Nộp trước 1.000 lượng. Đây là đạo lý gì? Bởi vì các ngươi là thương nhân, để tránh các ngươi ăn cắp công nghệ, cần phải nộp 1.000 lượng tiền bảo lãnh. Tham quan, nhất định là tham quan. Dám cả gan vu khống huyện lệnh đại nhân. Đại nhân vì muốn bảo vệ ngành nghề của huyện, vắt óc suy nghĩ mới nghĩ ra được cách này. Tiểu An Tử, đưa tiền cho bọn chúng. Huyện Đào Nguyên này vì vơ vét của dân mà dùng mọi cách có thể, thật là điên rồ. Chúng ta vào thành nghỉ ngơi trước đã, chờ sau khi điều tra rõ ràng, nếu là tham quan, nhất định chém không tha. Vâng. Đại nhân ta cái gì cũng không thấy. Mọi người cứ tiếp tục đi. Thôi, đừng giả nữa, nhìn thấy hết rồi. Nói đi, có chuyện gì? Đại nhân, con dê béo vào thành rồi. Chúng ta cứ theo tiêu chuẩn thu phí cao nhất mà thu tiền. Bọn họ ngay cả mắt cũng không chớp lấy một cái. Thời buổi này còn có người không trả giá. Đại gia rồi. Đại nhân, chúng ta tiếp theo nên làm gì? Loại đại gia này nhất định phải dùng quy cách cao nhất để tiếp đãi. Mau ghi lại. Được. Cái khoản tiếp đãi này nhất định phải lựa chọn thứ tốt nhất. Phòng tổng thống, thuê đầu bếp giỏi nhất, chọn nguyên liệu tốt nhất, sơn hào hải vị gì đó cứ dâng hết lên. Ngoài ra, các món ăn phải có tính sáng tạo. Đã rõ. Trong phòng ấy phải sắp xếp 4 mỹ nữ, mặc bộ sườn xám mà ta thiết kế ấy. Nhớ, nhất định phải xẻ tà đến tận nách ấy. Khách quý vừa vào cửa, có việc hay không cũng phải hỏi một câu, có gì cần giúp không ạ? Vừa hay lại oai phong. Còn gì nữa không ạ? Trong phòng ấy phải sắp xếp hoa khôi nổi tiếng nhất, hát khúc nhạc ngắn, tiền boa mà ít thì họ cũng sẽ ngại với hoa khôi đó. Người nói xem, phòng như vậy phải tốn bao nhiêu tiền? Đại nhân, ít nhất cũng phải 100 lượng bạc chứ không ít. 100 lượng bạc, đó chỉ là vốn thôi. Ít nhất cũng phải 300 lượng trở lên, ngươi đừng có nghĩ đắt. Không thể ít hơn. 300. Ngươi nghiên cứu tâm lý người tiêu dùng đi. Ai mà có thể bỏ ra 100 lượng bạc thì cũng chẳng ngại chi thêm 200 lượng đâu. Người thành công là như thế nào ngươi hiểu không? Người thành công chỉ mua những thứ đắt tiền nhất, không quan tâm đến giá. Cho nên khẩu hiệu của chúng ta là không cần tốt nhất, chỉ cần đắt nhất. Sau bữa tối, đến Bách Hoa Lầu sắp xếp các cô nương phục vụ đặc biệt. Cứ hầu hạ hết cho ta. Phục vụ đặc biệt. Đại nhân, cái này sợ là không được. Cái gì? Ta không tin. Còn có người đàn ông nào có thể từ chối dịch vụ như vậy chứ? Đại nhân, hai con kiểu béo đó là nữ. Cái gì? Đại nhân đẹp trai người người, đúng là vừa đẹp trai vừa tài giỏi. Thôi nào. Đừng có định ta, nói trọng điểm. Hay là đại nhân chịu khó một chút, dùng Mỹ Nam kế đi. Ta là chính nhân quân tử, là quan triều đình, sao có thể làm ra loại chuyện này? Nghe nói người phụ nữ đó có nhan sắc khuynh quốc khuynh thành. Vì hạnh phúc của bách tính huyện Đào Nguyên, bản quan chỉ có thể hy sinh nhan sắc này vậy. Còn không phải là ham mê sắc đẹp của người ta sao? Sư gia, ngươi phải làm chứng cho ta. Bản quan không phải là kẻ ham mê sắc đẹp. Vâng, đại nhân, vì nước vì dân, trời đất chứng giám, nhật nguyệt có thể soi. Lại đây sư gia, ta sắp xếp một chút. Khách sạn còn phòng. Cái tên này nghe thú vị đấy. 3 vị khách quan muốn thuê phòng sao? Khách sạn chúng ta có phòng thường, phòng thương gia, phòng VIP, phòng hoàng gia. 3 vị muốn ở loại nào? Phòng hoàng gia 300 lượng một đêm. Các người làm massage trá hình à? Này, vị khách quan đừng nói bậy.
Khách sạn này là sản nghiệp của Tần huyện lệnh. Giá cả niêm yết rõ ràng, không lừa dối ai. Nếu thấy đắt, ngài có thể ở phòng thường. Chỉ cần 1 lượng bạc là được. Chúng ta muốn phòng hoàng gia. Được rồi, khách quan, mời vào trong. Hoan nghênh Quang Lâm. Đây là phòng ăn, đây là phòng khách. Vị này là Điệp Y cô nương. Đây là phòng ngủ chính. 3 vị cứ tự nhiên, có việc gì cứ gọi ta. Căn phòng này thật xa hoa. Nhìn xem, cái giường này. Còn có cái bàn này nữa. Đúng là tiền nào của nấy. Căn phòng còn tốt hơn cả hoàng cung. Đây là tội vượt quá quy định, đáng bị xử trảm. Tiểu thư, ở đây còn có một giếng nước. Tiểu thư, tiểu thư, nước này ngọt thật, thơm mát ruột gan. Người mau thử đi. Khách quan, đừng có làm vậy. Đây là nước xả bồn cầu, không thể uống được. Cầu là cái gì? Là thứ dùng để xối rửa cái thứ dơ bẩn sau khi đi đại tiện. Tiểu thư, huyện lệnh Đào Nguyên này đáng giết. Vì sao? Tiểu thư, căn phòng xa hoa như vậy, khi xây dựng chắc chắn tốn rất nhiều tiền. Với bổng lộc của một huyện lệnh thất phẩm, hắn không thể có khả năng. Cho nên số tiền xây nhà này chắc chắn là hắn đã bóc lột của dân đen mà có. Có lý. Sở tiểu thư, huyện lệnh đại nhân cầu kiến. Ta vốn là khách lãng du nhân gian, cớ sao khói lửa lại vướng bụi trần. Mợ nó, xấu hổ quá đi. Cô nương xinh đẹp tuyệt trần, bản quan xin cúi đầu dưới váy sen. Ấy ấy, Lý Thuần Phong cứu mạng. Ấy ấy, Lý Thuần Phong cứu mạng. Lý Thuần Phong, người chính là kiếm thần. Tính ra cô cũng có chút kiến thức. Đường đường là kiếm thần, vậy mà lại đi làm chó săn cho một tên huyện lệnh. Huyện lệnh thì sao? Ăn hết gạo nhà ngươi à? Đường đường là quan triều đình, vậy mà dám dẫn kỹ nữ uống rượu. Ta vì đại Càn Cúc cung tận tụy, vì sự phồn vinh của huyện Đào Nguyên mà hao tâm tổn trí. Ta hưởng thụ một chút thì đã sao? Được rồi Liễu Hồng, không biết huyện lệnh đại nhân đến đây có chuyện gì vậy? Bản quan nghe nói các người muốn đến huyện Đào Nguyên làm ăn. Đúng vậy. 7 phần sản nghiệp của huyện Đào Nguyên này đều thuộc sở hữu của bản quan, cho nên các người muốn làm ăn thì nói với ta một tiếng là được. Ta nhớ bệ hạ từng hạ chỉ, quan lại không được phép kinh doanh. Đàn bà tóc dài đão ngắn, cô ta biết gì chứ? Tổ gan, dám sỉ nhục đương kim thánh thượng. Người không sợ ngự sử luận tội sao? Chúng ta chỉ nói chuyện phiếm thôi mà, lại chẳng truyền đến tai ta được. Hơn nữa, ta có người chống lưng. Cho dù có người luận tội ta, cũng sẽ có người dàn xếp ổn thỏa cho ta. Sao ngươi lại nói đương kim hoàng thượng tóc dài đão ngắn? Sao ngươi lại nói đương kim hoàng thượng tóc dài đão ngắn? Triều đình cấm quan lại kinh doanh, nhưng không cấm họ hàng quan lại kinh doanh. Ý ngươi là ngay cả vợ con họ hàng của họ cũng cấm luôn sao? Vậy cũng vô dụng, họ sẽ để cho sân sau của họ ra mặt. Có câu trên có chính sách, dưới có đối sách, luôn có kẻ tìm ra sơ hở. Vậy cũng không thể chứng minh hoàng thượng thiện cận. Vậy ta hỏi cô, mục đích quan lại kinh doanh là gì? Đương nhiên là vì kiếm tiền. Vậy triều đình cấm quan lại kinh doanh, sẽ xảy ra chuyện gì? Bọn họ sẽ tham nhũng, sẽ nhận hối lộ. Cho nên ta mới nói ta không hiểu gì về việc trị quốc, sắp xếp bừa bãi chỉ huy lung tung. Gan, ngươi dám phỉ báng đương kim thánh thượng, không sợ thánh thượng giáng tội sao? Ra khỏi cửa này, ai có thể chứng minh ta nói xấu ta? Các ngươi có nhân chứng sao? Ngươi. Thôi được rồi Liễu Hồng, chúng ta đến đây để bàn chuyện làm ăn. Đúng. Chúng ta tiếp tục nói chuyện làm ăn. Không biết hai vị muốn làm ăn gì? Đương nhiên là nữ nhân thì làm ăn về nữ nhân rồi. Đúng. Làm ăn về phụ nữ là dễ kiếm tiền nhất. Đây là nước hoa, hương thơm lưu lại rất lâu trên cơ thể. Đây là mỹ phẩm, có thể khiến người phụ nữ xấu trở nên xinh đẹp. Đây là nội y, mặc trên người, khoe ra vẻ đẹp. Đây là băng vệ sinh, chuyên dùng cho kỳ kinh nguyệt, chống tràn.
Ngươi là một đấng nam nhi lại kinh doanh mấy thứ này, không xấu hổ sao? Kinh doanh mà, kiếm tiền thì không có gì là xấu hổ. Không biết hai vị muốn chọn những mặt hàng nào? Chỉ cần lấy đủ số lượng 10 vạn lượng. Ta lấy hết. Được lắm, tiểu thư thật hào phóng. Nhưng mà ta còn một việc muốn nhờ Tần đại nhân giải đáp. Được, nói đi. Tần đại nhân có nhiều cơ ngơi như vậy, một năm có thể kiếm được bao nhiêu tiền? Muốn kiếm tiền nào có dễ. Muốn làm ăn lớn chúng ta không có chỗ dựa, làm ăn nhỏ lại không đáng. Cực nhọc vất vả cả năm cũng chẳng kiếm nổi 5-6 triệu lượng. 5-6 triệu lượng. Thuế má cả năm của Đại Càn cũng chỉ có 2 triệu lượng. Vấn đề là kiếm được bao nhiêu cũng không đủ tiêu. 5-6 triệu lượng thì ngươi tiêu kiểu gì? Cả mấy chục vạn người dân huyện Đào Nguyên này, ăn uống ngủ nghỉ, đi lại nằm ngồi, những thứ này đều phải tốn tiền. Sửa chữa cầu đường, phổ cập giáo dục, những thứ này đều phải tốn tiền. Quan trọng là khoản tiền lớn nhất là nghiên cứu phát triển công nghệ. Một năm không có 2-3 triệu lượng thì không thể nào làm được. Tại sao phải nghiên cứu phát triển công nghệ? Không phát triển công nghệ, làm sao để đổi mới? Nhu cầu vật chất thì ngày càng tăng. Hợp lý. 40 vạn lượng. Nhận đủ tiền mới giao hàng, tiền trao cháo múc. Ta thích hợp tác với người hào phóng. Ta còn muốn bàn với Tần đại nhân một loại hình kinh doanh. Được, nói đi. Ta thấy Tần đại nhân học thức uyên bác. Ta có một đứa đệ đệ vô cùng nghịch ngợm, muốn mời Tần đại nhân dạy dỗ. Bản quan không thu nhận đồ đệ, người không thể từ chối. Tại sao? Ta chính là nữ nhân người vừa nói đấy. Bệ hạ đang lâm bệnh trong cung, sao có thể xuất hiện ở huyện Đào Nguyên được? Thật không ngờ. Tin tức của ngươi cũng nhanh nhạy thật. Nhưng mà đây là tin giả do trẫm tung ra, còn không mau quỳ xuống. Thần huyện lệnh huyện Đào Nguyên, Tần Chính bái kiến bệ hạ. Bệ hạ anh minh thần võ, tai đại lượng, văn thành võ đức, cái thế vô song, thật là phúc của bá tánh Đại Càn ta. Thần bái kiến bệ hạ. Bệ hạ sinh gái, sinh gái. Người vừa nói chấm tóc dài kiến thức ngắn mà. Thần hôm nay được gặp thiên nhan, vui mừng khôn xiết nên mới mất trí. Nói năng lỗ mãng, mong bệ hạ xá tội. Thật là kẻ khéo miệng. Bệ hạ, không biết thần có thể dùng bạc chuộc tội không? Vu khống hoàng đế là tội chu di cửu tộc. Lục soát nhà ngươi chắc chắn không chỉ có từng này tiền đâu nhỉ? Bệ hạ, nhiều nhất thêm 10 vạn lượng. Nếu không chúng ta đường ai nấy đi. Lý Thuần Phong này là kiếm thần mệnh danh, vô địch thiên hạ. Trên chiến trường kiếm thần bất bại. Tần Chính, ta chỉ đồng ý bảo vệ ngươi chu toàn. Chuyện giết vương giết vua, tìm đường khác đi, cáo từ. Kẻ hèn nhát này, đúng lúc quan trọng lại chạy. Ngươi lại thêm một tội nữa rồi. Bệ hạ, thần nghĩ vẫn có thể cứu vãn được. Còn chuyện dạy dỗ hoàng đệ, ta đồng ý. Ngươi đồng ý cũng chưa được, còn phải qua được cửa ải các vị đại thần. Không phải chỉ là mấy lão già cổ hủ thôi sao? Cho bọn họ đến đây. Phụng Thiên thừa vận, hoàng đế chiếu viết, huyện lệnh Đào Nguyên, Tần Chính phong làm công bộ thị lang. Thái tử bạn đọc. Thần tạ bệ hạ. Bệ hạ, thần phản đối. Thừa tướng, sao lại phản đối? Bệ hạ, Tần Chính coi thường vương pháp, nhiều lần dung túng dân chúng làm cướp, bắt cóc tống tiền, khiến trời giận người oán. Tần Chính, ngươi có gì biện giải không? Bệ hạ, thần không có. Nói dối, ngươi tống tiền Ngô Bách Vạn 1.000 hộp lương thực. Thừa tướng, đó là Ngô gia quyên góp 1.000 hộp lương thực. Người cướp bóc thương nhân. Chuyện này là thật chứ? Ta chỉ mời bọn họ uống rượu thưởng hoa thôi. Bệ hạ, những gì Tần Chính làm khiến bá tánh huyện Đào Nguyên sống không nổi. Dân chúng Đào Nguyên đều phải chịu cảnh lầm than, đều là vì trong triều đình, một gỗ làm quan, trong hoàng cung thú vật hưởng lộc, khiến cho những kẻ lòng lang dạ sói, kẻ định hót bợ đỡ nắm quyền, khiến cho trời cao giáng tai họa. Nói hay lắm. Huyện lệnh nho nhỏ mà dám. Người thân là thừa tướng, không trung quân ái quốc, chia sẻ nỗi lo cho bệ hạ, cứu tế dân nghèo, cả ngày chỉ lo vun vén quyền lợi, rút đầu rút cổ, lo cho bản thân. Chẳng lẽ không biết người trong thiên hạ muốn ăn tươi nuốt sống người sao? Lão già tóc bạc, lão già mặt dày, ngày sau xuống suối vàng, còn mặt mũi nào nhìn tiên đế? Lão già chơ chén, làm quan 3 triều, chẳng có công cán gì, chỉ giỏi xối 7 ly rán, còn dám đứng trước mặt ta mà sổ bậy. Ta chưa từng thấy kẻ nào mặt dày vô liêm sỉ như ngươi. Thừa tướng,
Còn kẻ nào bất phục, đứng ra đây. Bá đạo. Dù là kẻ cầm roi quất ngựa, cũng không nên can thiệp vào chuyện học hành của người khác. Ngươi là ai? Dám quấy rầy thái tử đọc sách? Hắn là bạn đồng học của ta. Công bộ thị lang Tần Chính. À, thì ra người chính là tên huyện lệnh. Miệng lưỡi sắc bén, giỏi ngụy biện. Ngươi là ai? Bản quan. Thái tử thiếu phó Lưu Bích. À, thì ra người chính là lão già cố chấp, già đua. Lại còn hồ đồ, thái tử thiếu phó. Một tên bạn đồng học bé nhỏ mà dám khinh nhờn bản quan. Một bài thuyết nhĩ 3 tháng rồi mà ngươi vẫn chưa giảng xong, còn mặt mũi nào mà nói là thái tử thiếu phó? Thái tử ham chơi hưởng lạc, quá bướng bỉnh để học. 3 ngày đánh cá, 2 ngày phơi lưới, sao có thể trách ta được? Thôi đi, không có học trò nào là không thể dạy. Ngươi không làm được thì để người khác. Đúng. Chính là thiếu phó không biết dạy. Ngươi giỏi thì ngươi lên đi. Nếu ngươi có thể khiến thái tử đọc thuộc lòng được bài thuyết nhĩ này, ta sẽ nhường chức cho ngươi. Này, đây chính là ngươi nói đấy nhé. Không được nuốt lời đầu đấy. Ngươi làm được chứ? Lời đã nói ra, tứ mã nan truy. Tốt. Bệ hạ, thần muốn luận tội Tần Chính. Kiêu ngạo tự đại, chẳng coi ai ra gì. Ngươi thân là bạn đồng học, vậy mà dám ngủ gật trong lúc thái tử đọc sách, nên đáng tội gì? Bệ hạ, chỉ cần cho thái tử đọc sách, nhiệm vụ làm bạn đồng học của ta chẳng phải đã hoàn thành rồi sao? Hợp lý đấy. Hắn ta đang ngụy biện đấy. Là bạn đồng học, không hầu hạ thái tử là thất trách. Ta đây, một là không rót trà, 2 là không giặt giũ, 3 là không dọn giường. Vậy ngươi biết làm gì? Đương nhiên là thổi sáo tiêu, tán gái, đọc tiểu thuyết, xem bói toán, đoán tướng mạo, phong lưu phóng khoáng, trộm hương, miệng lưỡi trơn tru. Ta cũng muốn như vậy. Chỉ cần ngươi ngoan ngoãn nghe lời, ta sẽ dẫn ngươi bay cao. Nhớ đấy. Bệ hạ, ngươi xem hắn ta kiêu ngạo vậy đấy, dám lớn tiếng với thái tử điện hạ. Thật là bất kính. Dạy học không phải chỉ đọc vẹt, mà cần phải khắc ghi vào lòng. Phải để thái tử học hỏi được gì, đó mới là kính. Không giống lão già cổ hủ ngươi, suốt ngày chỉ nói mà không làm. Ngươi, vậy ý ngươi là ngươi có thể khiến thái tử học hỏi được gì? Thái tử, ngươi đã học thuộc lòng bài thuật nhĩ chưa? Rồi ạ. Vậy biểu diễn đi. Thuật nhi bất tác, tín nhi hiếu cổ, thiết tỷ. Ngã lão bành. Không tệ. Lần này ngươi nhận thua chưa? Ta không thua. Ta đã dạy thái tử 3 tháng rồi. Ta biết ngay người sẽ nói vậy mà. Vậy xin hỏi thái phó, thái bảo, người đã dạy thái tử chưa? Chưa có. Thái tử, tiếp tục màn trình diễn của người đi. Khổng Tử viết, thái bá, học nhi thời tập chi. Bất dĩ uổng nhiên, khắc kỳ thủ kỳ. Tốt. Thiếu phó, giờ thì ngươi chịu thua rồi chứ? Không thể nào, thái tử chắc chắn là gian lận. Nói bậy. Rốt cuộc là thái tử nghịch ngợm không chịu học, hay là ngươi không biết dạy? Dạy y nguyên như sách, ngươi không làm được. Giáo dục người khách, ngươi không được. Làm quan chức, ngươi không được. Làm đàn ông, ngươi cũng không được. Được rồi. Từ nay về sau, việc dạy thái tử đọc sách sẽ giao cho Tần Chính. Bệ hạ. Tần Chính, ngươi có thể nói cho ta biết, ngươi đã dùng cách gì mà dạy thái tử học nhanh như vậy không? Bệ hạ, đây là bí mật bất truyền của thần. Chỉ cần bệ hạ đồng ý, ban thưởng cho thần một phần thưởng, thần sẽ nói cho người biết. Ngươi muốn phần thưởng gì? Hôn ta một cái. To gan, ngươi dám trêu ghẹo bệ hạ. Ôi,
Thơm thật. Vậy bây giờ ngươi có thể nói cho ta biết Thần chưa? đã hứa với thái tử rồi, rồi, chỉ cần học xong, thì thần sẽ đưa hắn đến kỹ viện đệ nhất kinh thành. Vô lý. Công tử mau vào trong đi. Ôi, công tử lâu rồi không ghé. Mau vào trong đi. Đây chính là Bách Hoa Lâu, kỹ viện đệ nhất kinh thành. Tuyệt. Tuyệt quá. Thấy rồi thì đi thôi. Thiếu gia, người đó chính là kẻ hôm trước ở triều đường khiến lão gia tức đến hộc máu. Tên này rốt cuộc có bản lĩnh gì lại được bệ hạ sủng ái? Nghe nói hắn ta rất giỏi kiếm tiền, chắc chắn là dùng tiền mua chức. Thì ra là vậy. Hắn dám dẫn thái tử đến kỹ viện, đúng là tự tìm đường chết. Ta xem hắn thoát tội thế nào. Tần Chính, người thân là bạn đồng học của thái tử, dám dẫn thái tử đến kỹ viện. Ngay cả tên thái giám không được gần gũi nữ sắc như ngươi còn dám đến đây. Sao ta lại không thể? Nói bậy. Chính là ngươi khiến phụ thân ta tức đến hộc máu ở triều đường. Vậy thì sao? Tiểu tử, ta nhớ kỹ ngươi rồi. Ở kinh thành, cẩn thận một chút. Tiểu tử, nếu ngươi cứ làm loạn như vậy thì ta ngã xuống đây mất. Ôi, cứu với. Họ Tần kia, ngươi thật vô liêm sỉ. Chuyện này không có 3.000 lượng thì đừng hòng đi. Chuyện này không có 3.000 lượng thì đừng hòng đi. Mau đến đây, con trai thừa tướng, đánh dân lành. Mau đến xem, đánh người rồi. Thật vô liêm sỉ, làm mất mặt người đọc sách. Tiểu tử, ngươi còn quá non nớt. Đôi khi tiền thật sự có thể mua được danh dự. Vớ vẩn. Hôm nay bản công tử bao hết. Tiếng hò reo đâu? Thấy chưa? Nhóc con, chúng ta cứ chờ xem. Chính ca, ngầu thật. Hai vị công tử, hôm nay muốn cô nương nào hầu rượu đây? Gọi Hồng Tụ cô nương, đầu bảng của ngươi ra đây, hầu hạ huynh đệ ta cho tốt. Chính ca, huynh thật là biết cách. Không khéo rồi. Chẳng lẽ sợ ta không có tiền? Không phải. Ẩn khách của Hồng Tụ nhà chúng ta, ngoài có tiền còn phải có tài. Tài năng ta có thừa. Vậy được, Hồng Tụ sẽ ra ngay. Xin mời Hồng Tụ cô nương. Có请Hồng Siêu cô nương. Quả là đầu bảng, tuyệt sắc giai nhân, phong tình vạn trùng. Có muốn làm người đàn ông của nàng ta không? Chỉ bằng hai người còn muốn tranh Hồng Tụ cô nương với Cứu Cứu ta, thật là si tâm vọng tưởng. Sao lại không dám? Cứu Cứu ta là đệ nhất tài tử kinh thành. Ta đến đây, hắn ta chỉ có thể là người thứ hai. Thùng giống kêu to, khẩu khí lớn thật. Ngươi chỉ là tên huyện lệnh bỏ tiền mua chức, còn muốn tranh với ta. Ta thấy ngươi chó chui rèm cửa, chỉ giỏi ba hoa. Ngươi muốn chết, ta sẽ cho ngươi tại nguyện. Có dám đánh cược không? Được. Nếu ngươi thua, liếm sạch giày cho ta. Còn nếu ngươi thua, làm sao Cứu Cứu ta có thể thua ngươi? Ấy, thế sự khó lường. Nhỡ đâu thua thì sao? Không có nhỡ đâu. Nếu ta thua, điều kiện ngươi cứ việc nói. Được, ngươi thua rồi, quỳ xuống dập đầu 3 cái cho ta. Được. Các vị công tử, nô gia có một câu đối. Ai đối được câu này sẽ là người được vào phòng của nô gia. Hồng Tụ cô nương, mau ra câu đối đi, ta đợi không nổi nữa rồi. Mời các vị công tử, mời nghe câu đối. Tịch mịch hàn song không thủ quả. Không sầu quả.寂寞寒窗không sầu quả. Đây quả là câu đối tuyệt thế, không thể nào đối được. Câu đối tầm thường này cũng dám mang ra đây sao? Trạng Nguyên kinh thành, nghĩ ra chưa? Đây là câu đối tuyệt thế, căn bản không có câu đối lại. Đúng vậy, Hồng Tụ cô nương, ta có một câu đối lại. Mãn chỉ thanh ba phiếm liên y. Phan Liên Y. Công tử thật tài giỏi. Ngươi xem, chẳng phải có câu đối lại sao? Đây đâu phải người nghĩ ra, người không thắng được đâu. Hồng Tụ cô nương, ta cũng có một câu đối. Tuấn tú giai nhân, linh đinh. Câu này hay hơn. Hai vị công tử, mời. Tần công tử, sao không đi? Ta đang đợi, người quỳ xuống dập đầu ta. Lời đã nói ra, không thể nuốt lời. Đúng vậy, nợ nần phải trả. Nỗi nhục hôm nay, ta nhất định sẽ trả gấp trăm lần. Tới đây, 3 ngày nữa,
Ở học viện Tắc Hạ có tổ chức thi thơ, ngươi dám đến không? Có gì mà không dám. Đến lúc đó, nỗi nhục hôm nay ta nhất định sẽ trả gấp trăm lần. Đi, mời. Chính ca, hai người họ cũng phải mang theo sao? Trẻ con mới phải lựa chọn. Người lớn chúng ta chọn hết. Bệ hạ. Vậy mà lại mang theo thái tử đi suốt đêm không về, mải mê vui thú. Bẩm bệ hạ, thần không có cái chuyện trăng hoa ông bướm đó đâu ạ. Thần một lòng, son sắt vì bệ hạ. Các quan trong triều đang muốn luận tội thái tử đạo đức bại hoại, muốn chấm phế truất thái tử, phải làm sao đây? Đương nhiên là cho ngỏm hết. Cả triều náo loạn, chấm sao có thể làm ngơ được. Bệ hạ, thái tử nghe nói hôm qua có người ép buộc dân lành ở lầu Bách Hoa nên bất chấp lời ra tiếng vào. Đích thần đến đó giải cứu cho. Rất nhiều phụ nữ lầm đường lạc lối. Cái này mà cũng nói được. Nghe ngươi nói thành tào thoát tục như vậy, ngươi cũng là nhân tài đó. Ngươi nghĩ các quan trong triều đều là kẻ ngốc sao mà tin lời nói dối này của ngươi? Xin bệ hạ hãy nghe thần nói, Bách Hoa lâu có tội thì chính là có tội. Tại sao? Chẳng lẽ ngươi có thể một tay che trời? Bởi vì hôm qua ta đã ở Bạch Hoa lâu bao trọn rồi. Ngươi nghĩ có tiền là có thể muốn làm gì thì làm sao? À, xin lỗi. Có tiền thật sự có thể muốn làm gì thì làm. Ngươi chính là gian thần. Suốt ngày đổi trắng thay đen, lẫn lộn đúng sai. Bệ hạ, ngươi phải sáng suốt mình xét ạ. Sự thật có thật sự quan trọng đến vậy sao? Thế gian này không phải chỉ có trắng và đen. Nếu bệ hạ cần một gian thần, thần chính là gian thần. Nếu bệ hạ cần một trung thần, thần chính là trung thần. Khéo ăn khéo nói. Nghe nói, ngươi muốn tham gia đại hội thơ văn của trường Tắc Hạ. Đúng. Sòng bạc Thái Bình của Ngô Bách Vạn đã ra kèo. Tỷ lệ cực giữa ngươi và Lý Thắng là 20-1. Thật hay giả vậy? Đương nhiên là thật rồi. Này Tiểu Mạc, ngươi muốn một đêm trở nên giàu có không? Vậy thì hãy nghe ta. Lại đây, lại đây, lại đây, lại đây. Cá cược nào? 2 ngày nữa, đại hội thơ văn trường Tắc Hạ. Tần Chính thắng, đặt 1 ăn 20. Lý Thắng thắng, đặt 1 ăn 1. Cá cược. Vị Lý Thắng này là đệ nhất tài tử kinh thành, chắc chắn sẽ thắng. Ta đặt 10 lượng, có mắt nhìn đấy. Còn các người thì sao? Muốn nhanh lên. Được, còn chờ gì nữa? Không mua Lý Thắng thắng sao? Cứu của ta làm sao có thể thua được? Tránh ra. Không ai xem trọng ta như vậy sao? Cứu ta thơ văn nổi tiếng khắp Đại Càn. Ngươi chỉ là một huyện lệnh vô danh tiểu tốt. Ngươi lấy gì so đây? Có được không vậy? Chắc chắn rồi, cứ thế này. Ta không cần biết. Tất tay. Như vậy mới đúng chứ. Họ Tần kia, người cũng đến mua mình thua sao? Tiền rơi vào mắt rồi à? Vì tiền, ngay cả mặt mũi của mình cũng không cần nữa sao? Sợ là phải để ngươi thất vọng rồi. Ta nhất định phải mua ta thắng. Vậy chẳng phải ngươi đang đem tiền cho ta sao? Chỉ sợ là tiền cược của ta ngươi không dám nhận. Còn có tiền cược mà Ngô Bách Vạn ta không dám nhận sao? Chẳng phải là chuyện được cười nhất thiên hạ sao? 100 vạn lượng. Dám nhận không? Tiền đưa đến tận cửa, ta sao có thể không cần. Thi hội Tắc Hạ học cung bây giờ bắt đầu. Tỷ thí chia làm 4 phần thi: thơ, từ, ca, phú. Lý Thắng là đệ nhất tài tử kinh thành, giỏi nhất là thơ từ ca phú. Vô số kiệt tác được lan truyền khắp thiên hạ. Cuộc thi này khác nào dành riêng cho hắn. Có vẻ như năm nay không còn hy vọng nổi tiếng nữa rồi. Ván đầu tiên lấy đề tài biên ải làm thơ. Trong một nén nhang. Thơ biên ải còn con, sao phải cần một nén nhang? Ta làm xong rồi. Nhanh vậy. Chẳng lẽ gian lận? Ai mà biết. Nghe nói hắn có cha giỏi, chắc là biết trước đề thi rồi. Kim đái liên hoàn thúc chiến bào, mã đầu sung huyết độ lâm thao, tá vân mai hoa hà xứ lạc, phòng suy nhất dạ mãn quan san. Thơ hay. Thế này mà cũng gọi là thơ biên ải. Không biết thì đừng có ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Ấy, lại đây, để tiểu gia dạy cho thế nào mới gọi là thơ biên ải. Cho người học hỏi. Chính ca, ngầu quá. Ngươi dùng tiền mua mới được chức này, loại phế vật như ngươi mà đòi dạy đời ta. Không phục thì cá cược một phen. Được, nếu ta thua sẽ cho ngươi 1000 lượng vàng. Còn nếu ngươi thua thì dập đầu trước mặt ta 10 cái. Tiền đưa tận cửa. Nếu không lấy thì thật có lỗi với bản thân. Sao, không làm được à? Nào, bắt đầu màn trình diễn của ngươi đi. Quỳ xuống. Gấp cái gì? Ta chỉ đang nghĩ
Nên dùng bài thơ nào để dạy dỗ ngươi? Giỏi ăn nói thật. Tần thời Minh Nguyệt Hán thời quan. Vạn lý trường chinh, nhân vị hoàn. Đãn sử Long Thành phi tướng tại. Bất giáo hổ mã, độ âm sơn. Khí thế bảng bạc, hào hùng tráng lệ. Thơ hay. Chính ca, ta phục ngươi. Không thể nào, ngươi chắc chắn gian lận. Vậy ta làm thêm bài nữa. Thanh Hải Trường Vân, ám Tuyết Sơn. Thành Quách Xa Trông, Tài Ngọc Môn. Trăm trận hoàng kim, khoác giáp son. Bất phá lâu lan, trung bất hoàn. Ván này, ai thắng ai thua đây Lưu Bích? Bệ hạ, Tần Chính hơi nhỉnh hơn một chút. Đa tạ Lưu đại nhân. Ngàn lượng hoàng kim. Cảm ơn, cảm ơn. Chẳng qua là mèo mù vớ cá chết thôi. Ván sau, đến lượt ngươi ra đề. Chỉ cần ngươi thắng ta sẽ liếm sạch giày cho ngươi. Lời ấy có thật không? Hắn mà đút lời. Chính là khi quân. Được, thiên đường có cửa không đi, địa ngục không cửa ngươi lại xông vào. Ngươi thua thì sao? Ta tự ra đề. Sao có thể thua được? Việc gì cũng có ngoại lệ. Được, nếu ta thua sẽ liếm sạch giày cho ngươi. Được, vậy ngươi ra đề đi. Vậy lấy Trường Giang làm đề. Giới hạn 1 nén nhang. Ngươi chắc chắn chứ? Nhất định và khẳng định. Hay là ta cho ngươi thêm một cơ hội hối hận? Không cần, xem ra ta cho ngươi cơ hội, ngươi không biết trân trọng rồi. Vậy thì đừng trách ta nhẫn tâm. Ta không phải người dễ bị dọa. Đừng nhiều lời với hắn nữa, làm thịt hắn đi. Cuồn cuộn Trường Giang chảy về đông. Bạc đầu ngọn sóng cuốn anh hùng, thành bại đúng sai, thoát hóa không. Non xanh còn đứng đó. Bao độ, ánh chiều hồng. Quá lợi hại, Chính ca. Ngư ông tóc bạc trên bờ sông. Quen nhìn thu nguyệt gió xuân thung. Một bình rượu đục lúc tương phùng. Cổ kim vô số chuyện. Cười nói luận đàm ngông. Không thể nào, không thể nào. Ngươi chắc chắn là gian lận rồi. Câu hỏi của ngươi sao có thể gian lận được? Ai ai cũng biết Tần Chính là dựa vào hối lộ mới làm quan. Sao có thể có văn tài như vậy? Chắc chắn là gian lận rồi. Ngâm nga mà ra được tuyệt cú thiên cổ. Người như vậy cần gì phải đạo thơ? Muốn chứng minh hắn không đạo thơ, trừ phi hắn làm thêm một bài nữa. Ta thấy ngươi là thua không nổi. Được, vậy ta làm thêm một bài nữa. Tần Chính, ngươi không cần phải chấp nhặt với hắn. Chấm có thể tuyên bố người thắng. Bệ hạ nếu như vậy là thiên vị, ta không phục. Bệ hạ yên tâm, ta sẽ khiến hắn thua tâm phục khẩu phục. Để tránh ngươi đạo thơi, ta sẽ chỉ định từ bài. Niệm nô kiều. Ngươi đây là tự mình đâm đầu vào họng súng. Đừng trách ta. Dòng sông Đông rót, đào thải hết. Ngàn thuở phong lưu nhân vật. Lũy cổ Tây Biên, người bảo đấy Tam Quốc. Chu du xích bích, đá rối mây sen. Sóng tung bờ dạn, cuộn bốc ngàn trùng tuyết. Giang sơn như họa, nhất thời đã thiểu hào kiệt. Xa nghe công cần đương thì. Tiểu kiều sơ giá liễu, quân giặc cho tiêu khói diệt. Cố quốc thần du, đa tình cười khéo giống. Tóc màu trắng toát, đời như giấc mộng. Một chén trên sông Thưởng Nguyệt. Chính ca, huynh thật là ngầu. Ta yêu huynh. Tên gian thần này cư nhiên lại có chút văn tài. Cảm cổ khái kim, hùng hồn thương lương, đại khí bảng bạc. Thơ hay. Ván này Tần Chính thắng. Lại đây. Liếm giày. Tần Chính, đừng quá đáng. Sau này còn gặp nhau. Ta làm việc, không làm thì thôi. Đã làm là phải làm cho tới cùng. Nhanh liếm giày. Ván thứ 3 thì ca. Các ngươi ai lên trước? Ngươi lên đi. Ngươi có muốn thêm tiền cược không? Cược lần nữa. Đại tài tử muốn làm giàu, hãy đánh cược lớn một phen. Đất sẽ thành vàng. Nếu thắng thì sao? Thắng rồi thì vào kỹ viện tìm mỹ nữ. Thua thì về quê khai hoang. Bệ hạ, Tần Chính này thật xấu xa. Hắn lại đào hố cho người khác nhảy xuống rồi. Đánh thì đánh. Nếu ta thua, cánh tay này cho ngươi.
Nếu ngươi thua, đưa ta 1.000 vạn lạng bạc. Lý Thắng, ngươi điên rồi sao? Quốc khố làm sao có thể có 1.000 vạn lạng bạc chứ? Đồng ý. Ngươi hãy viết bài hát đi. Ta đã viết xong rồi. Dòng Trường Giang cuồn cuộn chảy về đông. Vừa nói vừa cười, thật sảng khoái. Bao nhiêu nỗi lòng đều nằm trong lời chưa nói. Bài thơ này có thể hát được sao? Trong vẻ hoang sơ, bi tráng lại có nét thanh thản, tĩnh lặng. Chính ca, giỏi lắm. Đại tài tử, đến lượt ngươi rồi. Ta thua. Nếu nhận thua thì để lại cánh tay. Dừng tay. Phụ thân. Con trai ta. Đừng hoảng sợ. Đánh nhỏ rồi đến lớn, thật thú vị. Tần Chính, lão phu khuyên người, làm việc gì cũng đừng nên tuyệt tình. Đã đánh cược thì phải biết thua. Bệ hạ, lão phu vì đại càn mà công hiến hết mình đến chết. Mong bệ hạ nhìn vào công lao của lão phu, để mặt lão phu tha cho con trai ta. Tần Chính, thừa tướng công lao to lớn. Ngươi nể mặt ông ấy, tha cho Lý Thắng đi. Nếu bệ hạ mở lời cầu xin, thần không còn gì để nói. Nhưng mà thừa tướng, mặt mũi hắn là cái thá gì? Ngươi thật to gan. Mặt mũi hắn là cái thá gì? Ngươi thật to gan. Con ta, nợ nần phải trả là lẽ đương nhiên. Tần Chính, ta và người thế bất lưỡng lập. Có thụ oán, báo ngay tại chỗ. Giỏi lắm. Ngươi gặp chuyện lớn rồi. Ta đây không gây chuyện, nhưng cũng không sợ chuyện. Ngươi đừng có chọc giận ta. Chúng ta đi. Cha cứ thế mà bỏ qua cho hắn sao? Chúng ta về phủ rồi tính tiếp. Xin lỗi, thần cáo lui. Ván sau thi làm phú. Ai muốn thi với ta nào? Là ngươi? Ngươi? Hay là ngươi? Ta không nhắm vào một ai cả. Ý ta là tất cả mọi người ở đây đều là rác rưởi. Được rồi, tế tiểu. Thắng bại đã rõ ràng rồi. Công bố kết quả đi. Người chiến thắng trong buổi thi thơ lần này, Tần Chính. Chính ca, thừa tướng cũng tự hạ mình cầu xin rồi. Tại sao huynh còn bẻ gãy tay Lý Thắng? Ta đây làm việc có nguyên tắc của ta. Người không phạm ta, ta không phạm người. Người phạm ta, ta xử đến cùng. Ngươi thổi phồng hắn lên tận trời rồi. Này, nếu không phải vì cô là nữ nhân, ta đã đánh bại cô rồi. Ta xem ngươi muốn làm gì. Đâu? Được rồi, đừng làm loạn nữa. Ngươi có biết đắc tội với Lý Long thì ở công bộ ngươi sẽ không có chỗ đứng. Bệ hạ, tên Lý Long này thực sự có thể một tay che trời sao? Lý Long chiếm giữ chức vị thừa tướng 20 năm, muôn sinh, cố lại, giải rác khắp triều đình, quyền thế ngút trời. Ngay cả hoàng tỷ cũng khó chống lại. Lão già này thật đáng sợ. Sao, giờ thì biết sợ rồi à? Sợ? Ta sống đến gần này tuổi, chưa biết chữ sợ viết như nào. Chẳng lẽ người đã có đôi sách? Nói mau cho chậm nghe. Cho hôn ta một cái, rồi ta nói cho. Thơm quá. Vậy ngươi có thể nói chưa? Đánh một quyền khai thông để tránh chằm củ đấm. Nhìn vẻ mặt ngươi kìa. 20 triệu lượng. Ta từ nhỏ đến lớn chưa từng thấy nhiều tiền như vậy. Theo ta làm ăn cho tốt, cuối năm ta cưới cho ngươi một nàng dâu mới. Được rồi. Ngươi véo ta cũng vô dụng, ngươi còn nhỏ mà. Ta không còn nhỏ, qua năm là ta 18 rồi. Được, đợi ngươi 18, ăn thịt ngươi, tiểu yêu tinh. Tần Chính, ngươi nhiều lần làm nhục ta, ta nhất định phải giết cả nhà ngươi để giải mối hận trong lòng.
Ai ra, Thắng Nhi. Thắng Nhi lại vì chuyện Tần Chính mà nổi giận. Phụ thân, còn muốn đến La Sát Đường thuê vài sát thủ đỉnh cấp, diệt ngay cả nhà Tần Chính, không diệt cả nhà hắn, còn khó lòng nguôi giận. Phụ thân đã nói với con bao nhiêu lần rồi, làm việc gì cũng phải biết kiềm chế cơn giận. Con bị sỉ nhục lớn như vậy, làm sao giữ được bình tĩnh? Thắng Nhi hồ đồ quá. Kẻ làm nên đại sự phải nhịn được những gì người khác không nhịn được, không nhịn được. Nỗi nhục liếm giày này của con thì làm sao thành đại sự được? Vậy cứ bỏ qua cho hắn sao? Không giải quyết cục tức này con ăn ngủ không yên. Quan trường có luật lệ của quan trường, có vài việc cần mượn tay người khác để đẩy hắn vào chỗ chết. Ý phụ thân là muốn mượn dao giết người. Có tài chưa chắc đã làm quan giỏi. Quan trường cần phải lấy lực đánh lực, lấy nhu thắng cương, đừng suốt ngày hồ đánh hồ giết, dễ dàng để lại nhược điểm cho người khác. Vâng, con nhớ rồi. Vậy phụ thân muốn mượn dao của ai để giết Tần Chính? Dĩ nhiên là dao của bệ hạ. Bệ hạ và Tần Chính là cùng một ruột, sao có thể giết hắn được? Bệ hạ cũng phải theo luật lệ. Vậy phải làm sao? Công bộ đang xây dựng lăng mộ cho bệ hạ. Địa cung xuất hiện rất nhiều mạch nước ngầm. Giao vấn đề nan giải này cho Tần Chính, xem hắn xử lý thế nào. Địa cung xuất hiện mạch nước ngầm từ xưa đến nay đều không thể giải quyết được. Đúng, đến lúc đó, cho dù bệ hạ có muốn bao che cho Tần Chính, thì luật pháp triều đình cũng sẽ không tha cho hắn. Cao tay thật. Người đâu? Kéo Tần Chính xuống, đánh 30 đại trượng. Đại nhân, không biết hạ quan phạm tội gì mà ngài lại trách phạt hạ quan? Người coi thường vương pháp, tự ý dẫn người hầu vào trọng địa triều đình. Các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau kéo hắn xuống. Xem ra lời của bộ đường đại nhân cũng vô dụng rồi. Hai người muốn tạo phản sao? Không bằng để ta giúp bộ đường đại nhân dạy dỗ họ một chút. Tới đây, kéo bộ đường đại nhân ra ngoài, trói lại. Ngươi dám? Tần Chính, ta biết ngươi là tâm phúc của Lý Long, muốn đối phó với ta để lập công. Ngươi đã biết, vậy sao ngươi không mau thả ta ra? Nếu ngươi muốn làm kẻ ra mặt, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ngươi đánh cấp trên, đây là trọng tội. Ngươi đây là tự tìm đường chết. Ta biết trong các người có phe cánh của Lý Long muốn đối đầu với ta. Các người cũng nên cân nhắc bản thân có năng lực không. Ta đây không có gì khác, chỉ có tiền. Tục ngữ nói có tiền có thể sai khiến ma quỷ, nhưng ta cảm thấy có tiền có thể khiến các người, khiến người biến mất khỏi thế gian này. Được rồi, ta nói xong rồi. Ai tán thành? Ai phản đối? Ta tán thành, ta tán thành, ta tán thành. Tốt. Mỗi người các ngươi lên cho hắn một bạt tai, coi như là màn ra mắt. Đây, cầm lấy. 1000 lượng, đại nhân thật hào phóng. Cầm lấy đi. Các nạn nhân đang xem phim tại chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Tần Chính, ta muốn luận tội ngươi. Luận tội đi, dù sao cũng không có ai làm chứng cho người. Mọi người đều thấy là do ngươi tự ngã. Ngươi thật độc ác. Nói đi, Lý Long bảo ngươi đối phó với ta thế nào? Địa cung xuất hiện nhiều chỗ phun nước. Lý tướng muốn ngươi chịu trách nhiệm chuyện này. Được, nếu Lý Long đã ra chiêu, ta tiếp chiêu là được. Ta muốn xem ngươi sẽ tiếp tục đi trên con đường chết này như thế nào, đi xa được bao lâu. Chuyện này không cần bộ đường đại nhân phải bận tâm, cứ mở mắt nhìn cho kỹ nhé. Này, Tần Chính, ngươi thả ta ra. Cái gì?
Lý Long muốn người đi kiểm tra dòng nước phun trong địa cung. Hả? Lại muốn hại người. Ôi dào, chuyện nhỏ như con thỏ ấy mà. Chuyện nhỏ sao? Người không biết đâu. Xưa này, vì chuyện này, người chết vô số kể. Ta khuyên người nên nói với hoàng tỷ ta một tiếng đổi chỗ xây lăng mộ đi. Đó là hắn ta chưa gặp ta. Ngươi đừng có mà khoác lác, chém gió quá tụt quần đó. Thiếu gia chưa bao giờ khoác lác. Vẫn là tiểu lộ hiểu ta. À đúng rồi, chờ sau chuyện này ta dẫn ngươi đi một chỗ. Đi đâu? Bách Hoa Lâu. Ngươi còn trẻ mà không lo học hành, chỉ biết đến trốn ăn chơi. Vậy đi đâu? Đến lúc đó ngươi sẽ biết. Cố bản tấu sớm, không thì lui chiều. Bệ hạ, thần muốn luận tội Tần Chính, từ thông hối lộ quan lại bộ công. Tần Chính có việc này không? Bệ hạ, tuyệt đối không có. Trong bộ công, ngoài thượng thư ra thì quan ta là lớn nhất. Ta cần gì phải hối lộ những quan lại cấp thấp đó? Người nói bậy. Chuyện người phát bạc trong bộ công đã là chuyện ai cũng biết. Người còn chối cãi. Ta là thấy những quan lại bộ công đó cuộc sống khốn khó, không đành lòng. Vừa đúng lúc ở cuộc thi tại Tắc Hạ Trường thắng được 1000 lượng vàng, ta mới phát tâm thiện giúp đỡ bọn họ. Không được sao? Đó là người mua chuộc lòng người. Lòng người mà có thể dùng tiền mua chuộc được thì người như vậy còn dám dùng sao? Thừa tướng lâu nay ở ngôi vị cao, đạo lý này chẳng lẽ ngươi không hiểu sao? Hừ, cường từ đoạt lý. Bệ hạ, thần thật sự oan uổng. Thần giúp đỡ đồng liêu, một lòng tốt, lại bị người ta vu oan. Thôi được, chấm tha cho người vô tội. Tạ bệ hạ. Thần còn có một việc muốn luận tội Tần Chính. Nói. Tần Chính phụ trách việc xây dựng lăng tẩm. Thế nhưng trong địa cung lại phát hiện nhiều chỗ có nước phun, khiến cho việc xây dựng lăng tẩm không thể hoàn thành đúng hạn. Tội này đáng chém đầu. Tần Chính, người có nhận tội không? Bệ hạ. Nghe việc này thật là hoang đường. Văn thượng thư ngậm máu phun người. Có. Thợ thủ công xây lăng tẩm làm chứng. Truyền thợ thủ công vào điện. Thợ thủ công xây dựng lăng tẩm, có phải có nhiều chỗ có nước phun hay không? Đúng là có nhưng mà. Bệ hạ, thợ thủ công đã thừa nhận Tần Chính có tội khi quân. Kính xin bệ hạ hạ chỉ xử trảm Tần Chính để răn đe. Tần Chính, ngươi còn gì muốn nói không? Thân không còn gì để nói. Bệ hạ, Tần Chính đã nhận tội rồi. Hắn ta chính là lòng mang ý đồ xấu, không muốn cho người xây dựng lăng tẩm, nên xử trảm hắn. Văn thượng thư, ta thấy người thợ thủ công hình như vẫn chưa nói hết lời. Hay là người nghe thử xem, một tên thợ thủ công tầm thường thì có tư cách gì mà được lên tiếng ở chính điện này? Văn thượng thư, ngươi đây là đang lợi dụng chức vụ cấm người khác lên tiếng. Nhân phẩm của ngươi chẳng ra gì cả. Ngươi, được rồi, đừng cãi nhau nữa. Thợ thủ công, ngươi còn muốn nói gì nữa không? Khi địa cung xuất hiện nước phun, chúng ta không giải quyết được báo lên công bộ. Tần đại nhân đã giúp chúng ta ngăn chặn dòng suối. Địa cung hiện tại đã không còn bị rò rỉ nước nữa. Không thể nào, không thể nào. Tên dân đen nhà ngươi chắc chắn là đã bị Tần Chính mua chuộc rồi. Ta nói sự thật. Chuyện địa cung có nước phun là một vấn đề nan giải từ xưa đến nay. Làm sao có thể giải quyết được? Văn thượng thư, vấn đề người trước không giải quyết được không có nghĩa là hậu nhân không giải quyết được. Ngươi không giải quyết được không có nghĩa là ta không giải quyết được. Các người chắc chắn là thông đồng với nhau, lừa gạt bệ hạ. Tiểu An Tử, ngươi tự mình đi xem thử. Nước phun lên tại địa cung đã ngừng lại chưa? Tuân chỉ. Bệ hạ, địa cung đã ngừng phun trào rồi ạ. Công trình lăng tẩm vẫn đang được tiến hành đúng tiến độ. Văn thượng thư, người có bất ngờ không? Thượng thư đại nhân, ngươi lừa người, tên cẩu thái giám này, hắn chắc chắn là cùng một ruột với ngươi. Tiểu An Tử là tâm phúc của chấm, sẽ không lừa gạt chấm. Bệ hạ, Văn thái y vào việc có người chống lưng ghen ghét người tài, chèn ép đồng liêu. Quan lại trong triều đều sợ hãi Văn thái đã lâu. Kính xin bệ hạ làm chủ cho thần. Người đâu? Cách chức Văn thái, giam vào đại lao. Chức vị thượng thư bộ công sẽ do Tần Chính tạm quyền. Thần tạ ơn bệ hạ. Thần. Không ngờ Tần Chính lại xảo quyệt như vậy, lật tay một phát, đẩy Văn thái vào đại lao. Đại bàng như ta
Vậy mà lại bị con chim sẻ trời sau một vố. Phụ thân, Tần Chính không thể để lại. Nếu không sau này ắt sẽ trở thành họa lớn. Sao phụ thân lại cho mày thế? Lão Phu nghi ngờ Tần Chính này chính là hoàng đế, cố tình đưa ra để đấu với Lão Phu. Sao phụ thân lại nói vậy? Chuyện nước phun trong địa cung là một bài toán nan giải từ xưa đến nay. Tần Chính, hắn ta sao giải quyết được? Ấy vậy mà, hoàng đế lại phái Tâm Phúc đi xem xét. Rõ ràng là hai người bọn họ cùng một ruột. Nếu thật sự là như vậy, chẳng phải phụ thân sẽ gặp nguy hiểm sao? Chỉ bằng hai đứa nhóc còn hồi xưa ấy mà muốn đấu với ta ư? Chúng còn non lắm. Vậy bây giờ chúng ta nên làm gì? Con hãy lập tức lên đường đi Bắc. Ta đã giúp cô trừ khử một cánh tay đắc lực của Lý Long rồi. Cô nên cảm ơn ta thế nào đây? Chấm có bao giờ muốn làm khó Lý Long đâu. Được rồi, ta thừa biết tên Lý Long này đã muốn xoán ngôi từ lâu, muốn ta giải quyết hắn. Người biết từ khi nào? Từ khi ta mới vào triều. Ta đã biết rồi, sao người lại biết? Đường đường là Tam Triều Nguyên Lão, lại bị một tên tiểu tử mới vào triều như ta đùa giỡn. Thân là hoàng đế mà lại không hề có phản ứng gì. Chuyện này là bình thường sao? Vậy ngươi sẽ giúp ta chứ? Ta không phải đang giúp cô sao? Chính ca. Chính ca, ta không nhìn thấy gì hết. Hai người cứ tiếp tục đi. Tí thì thành công. Mắt người sắp lòi ra rồi kìa. Nói đi, tìm ta có chuyện gì? Lần trước huynh nói sẽ dẫn ta đến một nơi rất tuyệt. Giờ đã mấy ngày rồi. Nơi nào tuyệt? Ta có thể đi không? Ôi chao, tỷ đừng đi. Nơi đó chỉ dành cho nam nhân thôi. Đau, bệ hạ. Ngươi có thể đi thật sao? Thật mà. Tương lai khoa học kỹ thuật là làm gì vậy? Đương nhiên là nghiên cứu tương lai rồi. Nghiên cứu tương lai. Lời nào huynh nói, ta cũng hiểu. Nhưng ghép vào lại không hiểu gì cả. Thái tử vẫn chưa biết hắn sao, cả ngày chỉ được cái làm bầu. Vào xem là hiểu ngay. Đây là viện nghiên cứu, ta bắt đầu xây dựng từ 3 năm trước, chuyên nghiên cứu các sản phẩm công nghiệp nông nghiệp. Đang nghiên cứu hơn 200 loại sản phẩm. Huỳnh nghiên cứu những sản phẩm gì vậy? Đi, ta dẫn mọi người đi xem. Chính ca à? Cái này là cái gì? Cái này là kính viễn vọng. Nhìn rõ quá vậy. Này, tỷ xem đi. Bệ hạ, cái này có thể dùng để trinh sát kẻ địch. Chính ca, cái này là cái gì vậy? Đừng chĩa nó vào ta. Tránh xa ta ra. Cái này đáng sợ vậy sao? Kiếp trước, ta ngòm dưới tay thứ này đấy. Không đáng sợ sao được. Người chĩa cái này. Dùng tay, ấn nút màu đỏ này. Cẩn thận đấy Tiểu Mạc, có sao không? Yên tâm, hắn không sao đâu. Sao lại bắt nạt huynh đệ như vậy? Ta tuyệt giao đấy. Tuyệt giao thì tuyệt giao. Vậy sau này ngươi gọi ta, gọi anh rể là được. Cái này là cái gì vậy? Cái này là máy may. Chuyên dùng để may quần áo, giày mũ. Đường may thẳng, chắc chắn, sử dụng tiện lợi. Máy này nhanh vậy. Một ngày may được cả bộ quần áo luôn à? Thợ lành nghề một ngày may được 5-6 bộ. Nhiều vậy sao? Cái này mà cũng phát minh ra được. Bình thường thôi. Nói người béo người còn thở mạnh hơn. Huynh còn cái gì mới nữa không? Dẫn bọn ta đi xem với. Được, mời mọi người. Đây là viện nghiên cứu xi măng. Nước phun lên lần trước, dùng nó giải quyết đấy. Đây là viện nghiên cứu điện lực, chuyên nghiên cứu và phát triển thiết bị phát điện và truyền tải. Đây là viện nghiên cứu sắt thép,
Đê điều hai bên bờ sông Dương Tử và Hoàng đều được xây dựng bằng thép. Đây là viện nghiên cứu giống cây trồng, chuyên nghiên cứu và phát triển các sản phẩm nông nghiệp. Chính ca, ta thật sự bái phục huynh. Không ngờ, ngươi lại giỏi như vậy. Đúng, chính ca. Ta muốn bàn bạc với huynh một việc. Ta muốn cùng với các thợ thủ công nghiên cứu. Ngươi không sợ đám văn quan kia nói ngươi sa đà vào kỹ thuật mà bỏ bê việc triều chính sao? Miệng mọc trên người bọn họ, thà nghe bọn họ lại nhải. Tốt hơn là làm thứ mình muốn. Tiểu Mặc là thái tử, ngôi vị hoàng đế này sớm muộn gì cũng là của nó. Ở đây nghiên cứu, không học cách trị quốc, sau này làm sao quản lý triều chính. Đại Càn nhất định sẽ đi theo con đường công nghiệp hóa. Nếu hoàng đế không hiểu những điều này, rất dễ bị các đại thần qua mặt. Tỷ cứ để đệ đi. Cái gọi là nhất lý thông bách lý minh, làm nghiên cứu và trị quốc có điểm tương đồng. Ta cũng có thể ở bên cạnh chỉ điểm. Được rồi. Tỷ vạn tuế. Cái gì đây? Đây gọi là bộ đàm. Sau này khi nào nhớ ta thì nói với nó. Ta có thể nghe thấy. Ai thèm nhớ người chứ? Tự mình đã tình. Đi, dẫn ngươi đi xem cái tiếp theo. Bệ hạ sinh gái, đang làm gì vậy? Tên nào nói vậy? Ta. Bộ đàm. Nàng đang tắm. Sao người biết? Ngươi nhìn trộm ta. Không, ta nghe thấy tiếng nước. Ồ. Này, kể nàng nghe một câu chuyện cười nhé. Được. Một người đàn ông đang dọn phòng, thấy một người phụ nữ đang tắm. Tại thời điểm này, nhân viên vệ sinh nói: anh xin lỗi. Bi xin lỗi. Nàng chọn cái nào? Người sao lại vào đây? Ta tưởng nàng gặp nguy hiểm. Vậy ngươi thấy ta đang tắm, ngươi chọn anh hay chọn Bi? Ta chọn C. Xin lỗi mỹ nữ. Bệ hạ, da người thật mềm. Bỏ tay ra. Đừng chạm vào ta. Hoa kính bất tằng, duyên khách tạo. Bồng môn kim thủy, vị quân khai. Đừng chạm vào ta. Một dòng suối chảy ra trong hang động. Bướm giữa ngàn hoa, xây một cụm. Người sáng sớm đã nói mấy lời này, chỉ biết bắt nạt ta. Rốt cuộc ai bắt nạt ai? Tối qua, rõ ràng là nàng ở trên. Đó chẳng phải vì người quyến rũ ta trước. Chúng ta là lưỡng tình tương duyệt. Tình đến sâu đâm, không tự chủ được. Bệ hạ, nên lâm chiều. Cố bản tấu sớm, không thì lui chiều. Thần, cố bản tấu. Nói, thần, luận tội. Thái tử bạn đọc, Tần Chính. Này, ta chọc gì tới ngươi? Ngươi mê hoặc thái tử. Ta mê hoặc, ta khi nào mê hoặc thái tử? Ngươi mang thái tử đi đánh bạc, đến kỹ viện, gần gũi với thợ thuyền, không lo học hành, hoang phế học nghiệp, mê muội kỹ thuật xảo trá, làm nhục mặt mũi hoàng gia. Ta mang thái tử đi đánh bạc, đến kỹ viện. Ta làm vậy bao giờ? Kinh thành đồn đại, thái tử vì kỹ nữ, bắt nhốt chủ Bách Hoa Lâu giam vào đại lao, cưỡng chiếm làm của riêng. Người nói bậy, chủ Bách Hoa Lâu buôn bán trẻ em, ép diên. Bổn thái tử ta trượng nghĩa, bí mật điều tra, thu thập chứng cứ, giao cho kinh Triệu Doãn, do tam ty định tội. Này, ngươi vì chủ Bách Hoa Lâu mà kêu oan. Ngươi đứng sau bà ta sao? Ngươi ngậm máu phun người. Cho dù là vậy, thái tử chiếm đoạt Bách Hoa Lâu là có thật chứ? Bách Hoa Lâu là do ta mua lại, không liên quan gì đến thái tử. Ngươi mua Bách Hoa Lâu, không cho nữ tử tiếp khách, chỉ tiếp đón mình thái tử. Ý đồ gì đây? Thái tử vì giải cứu kỹ nữ, thân chinh đến tận nơi chỉ đạo, giúp đỡ họ có thể tự lực cánh sinh, tự kiếm sống. Một lời bịa đặt. Người rõ ràng là muốn những nữ nhân đó mê hoặc thái tử, lung lay quốc bổn. Mê hoặc thái tử, lung lay quốc bổn. Bản thân ngươi tâm địa dơ bẩn,
cũng nghĩ người khác giống như ngươi sao? Cho dù là vậy, ngươi để thái tử cùng làm việc với thợ thủ công, không giả được chứ? Vậy thì đã sao? Thái tử thâm nhập vào tầng lớp cơ sở, tìm hiểu nỗi khổ của dân chúng, tìm kiếm cách giải quyết. Như vậy không tốt sao? Hoàn toàn là ngụy biện. Bệ hạ, tự cổ chí kim, thiên tử trị vì, thừa tướng lo việc chính sự, bá quan trị vì dân chúng, thiên hạ mới thái bình. Thừa tướng, thiên hạ thái bình thịnh trị rồi sao? Ngươi xem, ngươi do dự rồi, chứng tỏ các người không làm được. Thái tử không còn cách nào, nên chỉ có thể đích thân ra tay. Ngươi đang đổi trắng thay đen. Bệ hạ, sau khi thái tử giải cứu kỹ nữ, sợ họ không có cơm ăn áo mặc, nên đã dẫn thợ thủ công cải tiến máy dệt. Hiện tại có thể sản xuất 100 cuộn vải mỗi ngày, không thể nào. Thừa tướng không tin, có thể đến Bách Hoa lâu xem thử. Thôi được rồi, ta không giả vờ nữa. Ta nói thật, ta chính là nhà phát minh. Bệ hạ, thái tử cai trị nhân tử, khiến giá vải ở kinh thành giảm một nửa, mang lại lợi ích cho vô số người dân. Thái tử lo cho nước, thương dân, đổi lại là sự vu khống của gian thần, thật khiến người ta ớn lạnh. Trần Thiên, người vụ oan giá họa cho thái tử, ý đồ là gì? Thần là ngự sử, có quyền nghe lời đồn thư chuyện. Bệ hạ, thần nghe nói Trần Thiên có ý định soán ngôi đoạt vị. Người ngậm máu phun người ấy, ta học theo người đấy. Ta nghe đồn đó. Người đâu? Giam Trần Thiên đại lao, chấm tự mình thẩm vấn, hắn vì sao lại vu oan giá họa cho thái tử. Chuyện này ắt có uẩn khúc, bệ hạ. Chuyện này ắt có uẩn khúc, bệ hạ. Chính ca, ta phát hiện huynh giỏi việc hô hoán bắt trộm thật đấy. Ta là chính nhân quân tử, sao có thể làm ra loại chuyện này chứ? Mặt dày thật. Liễu Hồng, cô có phải là ngứa ngáy tay chân rồi không? Hay là chúng ta so tài một chút? Ôi bệ hạ, người xem nàng ta bắt nạt ta kìa. Chính ca, có phải ta nên đổi cách gọi huynh là tỷ phu rồi không? Chúng ta cứ xưng hô như cũ đi. Ta vẫn gọi ngươi là mũi nhỏ, ngươi cứ gọi chính ca. Được rồi, đừng gây rối nữa. Tần Chính, bước tiếp theo, chúng ta nên làm gì? Cứ thuận theo tự nhiên. Nếu không, để lộ sơ hở sẽ khiến Lý Long cảnh giác. Tả Hiền Vương, chỉ cần ngài xuất binh, sau khi việc thành, lão phu nguyện dâng 16 châu Yên Vân. 16 châu Yên Vân, ngươi coi ta là kẻ ngốc sao? Đại Càn có hàng triệu quân biên ải, hung đô ta chỉ có 30 vạn thiết kỵ, đi tìm chết sao? Ấy, Tả Hiền Vương cứ yên tâm, mùa lũ sắp đến rồi. Đến lúc đó, Hoàng Hà sẽ vỡ đê, nước chảy vào, quân biên giới Đại Càn không thể di chuyển. Người nói vỡ đê là vỡ đê sao? Tả Hiền Vương yên tâm, lão phu đã có sắp xếp. Rồi sao nữa? Rồi ngài chỉ cần phái sứ đoàn đến Đại Càn, ép cảnh đế gả công chúa cho ngài. Điểm trang người đẹp Đụ Sen Nhường, thủy điện Châu Lồng Gió ngát hương, mảnh quạt thu sầu che tuổi hận, mãi treo trăng tỏ đợi quân vương, miệng lưỡi trơn tru. Ta đây là xuất phát từ tận đáy lòng. Bệ hạ, ta vừa học được một chiêu tình yêu pha lê, có muốn thử không? Sao người hư vậy? Đàn ông không hư, đàn bà không yêu. Bệ hạ, Bố chính ty cấp báo, Hoàng Hà vỡ đê. bệ hạ, Hoàng Hà决堤. Nước lũ tràn lan, dọc đường hơn 3 triệu dân chúng bị nạn. Cứu trợ cần bao nhiêu lương thực? Cần 4 triệu thạch lương thực, 1.000 vạn lượng bạc trắng. Hộ bộ lập tức xuất kho bạc cứu trợ. Tâu bệ hạ, hiện nay quốc khố hoàn toàn không có nhiều như vậy. Thiếu hụt bao nhiêu? 800 vạn lượng bạc. Vậy ngươi còn không bao đi chuẩn bị? Điện hạ chắc không biết, hiện tại vẫn chưa đến ngày thu thuế, cho nên căn bản không có cách nào để thu được tiền. Ngay cả chút tiền này cũng không thu được. Vậy thì ngươi làm hộ bộ thượng thư để làm gì? Thái tử nói nghe dễ dàng, nếu thái tử có thể thu xếp được số tiền này, thần nguyện từ chức hộ bộ thượng thư. Đây là ngươi nói đấy nhé. Nếu thái tử không làm được, thì phế bỏ ngôi vị thái tử của ngài. Từ Mặc, ngươi hồ đồ rồi. Sao ngươi lại đồng ý điều kiện của Thành Vũ? Chẳng lẽ ngươi không nhìn ra đây là âm mưu của Lý Long sao? Đệ biết,
Làm vậy không phải là đang giúp thì sao? Giúp ta? Ngươi đang hại ta. Lúc Phụ Hoàng băng hà, nếu không phải Lý Long nắm giữ quyền lực, thì ngôi vị hoàng đế này phải là của đệ. Đệ sắp mất ngôi thái tử rồi, làm sao danh chính ngôn thuận kế vị đây? Tỷ cứ yên tâm. Chẳng phải đã có chính ca lo liệu rồi sao? Lại là ngươi giở trò quỷ. Hộ bộ thượng thư Thành Vũ, công bộ thượng thư Văn Thái, lễ bộ thượng thư Văn Tài, còn có ngự sử đại phu Trần Thiên, 4 người này đều là tâm phúc của Lý Long. Bây giờ 4 người đã mất đi 2. Lần này ta muốn triệt hạ Thành Vũ, nhưng mà nhiều lương thực như vậy, ngươi định đi đâu kiếm? Vỏn vẹn 1000 vạn lượng ta vẫn có thể lấy ra. Chỉ là lần này chúng ta phải chơi lớn một chút. Ngươi định làm gì? Nhân lúc xảy ra lũ lụt, ta muốn đắp đê cho hai bên bờ sông Trường Giang và Hoàng Hà, trở thành công trình ngàn năm, lưu danh muôn thuở. Vậy thì phải tốn bao nhiêu tiền? Chỉ có mấy trăm triệu lượng bạc mà thôi. Ngươi bị điên rồi à? Cả Đại Càn cũng không có nhiều tiền như vậy. Đại Càn giàu có hơn cô tưởng tượng nhiều. Ngươi chỉ giỏi nói bậy. Nếu ta kiếm đủ thì sao? Nếu ngươi làm được, ta tùy ngươi sử dụng. Này, là cô nói đó nhé. Một lời đã định, sợ ngươi không dám. Này, chính ca, định lập hậu cung phải không? Phụ thân, có tin từ biên ải, Tả Hiền Vương của Hung Đô đã dẫn 30 vạn quân xuất phát từ Mạc Bắc, 10 ngày nữa sẽ áp sát biên giới. Tốt lắm. Thái tử mấy ngày nay có động tĩnh gì? Chu Mặc cả ngày rú rú trong thời Hoa Phường, chơi với một nhóm nữ nhân. Vậy còn Tần Chính? Tần Chính mở ngân hàng Đại Càn. Đó là cái gì? Thừa tướng, Thái tử phái người đưa thiếp mời 10 ngày tham gia buổi đấu giá công nghiệp của tập đoàn Đại Càn. Tốt. Họ Tần kia, người tổ chức cái buổi đấu giá gì đó, chẳng lẽ muốn giúp tên thái tử bất tài kia kiếm tiền sao? Vỏn vẹn triệu lượng, ta đây cần làm vậy sao? Chém gió tụt quần, khẩu khí thật lớn. Sao, có muốn đánh cược không? Có gì không dám, ngươi muốn cược thế nào? Vậy ngươi nói con số đi, xem hôm nay ta có thể kiếm được không? Lời này là thật. Nhất ngôn ký xuất, tứ mã nan truy. Được, vậy 5.000 vạn lượng. Không, 1 triệu lượng. Họ Lý kia, ngươi đây là sư tử há miệng. Là Tần Chính tự nói, ta có dí dao ép hắn đâu. Chính ca, huynh không thể đồng ý. 1 triệu lượng cũng được. Nhưng nếu ngươi thua thì sao? Sao ta có thể thua được? Việc đời không thể nói trước được. Được, nếu ta thua, điều kiện tùy ngươi đặt. Được, hào phóng đó. Nếu ngươi thua, mất ta 3 phần thu hoạch của buổi đấu giá hôm nay. Nếu ngươi kiếm không đủ 1 triệu lượng, ta muốn ngươi tại chỗ tự sát. Đừng đồng ý với hắn. Chính ca, huynh ngàn vạn lần đừng tự sát. Được, ta đồng ý với ngươi. Nếu ta kiếm không đủ 1 triệu lượng, tại chỗ tự sát. Nói miệng không bằng chứng, lập giấy trắng mực đen. Vậy làm phiền thừa tướng đại nhân làm người trung gian. Được. Chào mừng mọi người đến với buổi đấu giá của tập đoàn công nghiệp Đại Càn. Buổi đấu giá tập đoàn công nghiệp Đại Càn là do Thái tử Điện Hạ tự bỏ tiền túi ra. Vốn đăng ký là 5.000 vạn lượng. Khoan, bao nhiêu tiền cơ? 5.000 vạn lượng, Thái tử lấy đâu ra 5.000 vạn lượng? Là đi vay ngân hàng Đại Càn. Lãi suất 10% một năm, trả lãi trước gốc sau. Trả hết sau 10 năm, ngân hàng Đại Càn lấy đâu ra nhiều tiền thế? Ta kiếm chứ ai? Lúc ta làm huyện lệnh huyện Đào Nguyên, một năm có thể kiếm được mấy vạn lượng. Đến kinh thành rồi, thằng cháu ngoại của ngươi lại thua ta 20 triệu lượng. 5.000 vạn lượng này, đó chỉ là con số nhỏ. Tần Chính, ngươi chơi chiêu bẩn. Chơi chiêu bẩn thì đã sao? Ngươi có bản lĩnh thì đừng trách ta chơi xấu. Ta sợ ngươi chắc. Tập đoàn công nghiệp Đại Càn của ta là một thương hiệu hoạt động nghiên cứu và phát triển kỹ thuật. Hôm nay mời mọi người đến đây
là để bán đấu giá 10 hạng mục kỹ thuật tiên tiến. Tần đại nhân, có những kỹ thuật tiên tiến nào? Kỹ thuật tiên tiến thì nhiều lắm, cùng xem từng cái một. Hạng mục đầu tiên là thiết bị và quy trình sản xuất. 1 triệu cân sắt thép mỗi ngày. Tần Chính, Khoác Lác cũng phải xem xét chứ. Sản xuất 1 triệu cân mỗi ngày. Sao người không nói? Cho dù là thật sự sản xuất được 1 triệu cân sắt thép, 100万斤钢铁， thì người bán cho ai? Xin lỗi mọi người, quên nói với mọi người một chuyện. Tập đoàn Công nghiệp Đại Càn dự định đầu tư 300 triệu lượng bạc trắng để xây dựng đê điều cho sông Trường Giang và sông Hoàng Hà. Cần 300 tỷ cân sắt thép. Mỗi cân thép này kiếm được 1 đồng. 300 tỷ cân sắt thép này ít nhất cũng phải kiếm được 3.000 vạn lượng. 3.000 vạn lượng. Cả đời ta chưa từng thấy nhiều tiền như vậy. Đúng. Cho dù chỉ kiếm được một nửa cũng giàu to rồi. Ta nhất định phải có được kỹ thuật này. Mọi người đừng nghe hắn nói Tần Chính đang lừa các người đấy. Ta lừa họ cái gì? Cả Đại Càn cũng không có 300 triệu lượng bạc. Ngươi từ đâu gom góp nhiều tiền như vậy? Đại Càn không có, ta có. Nói dối, Đại Càn đều không có. Ngươi đi đâu mà kiếm? Nước ngoài ta có. Năm ngoái ta phái 1.000 chiếc thuyền xuống Tây Dương, kiếm được 2.000 vạn lượng hoàng kim. Nói khoác, ngươi cứ tiếp tục nói khoác. Các vị lão bản, nếu như tài chính không đủ, Đại Càn ngân hàng có thể cung cấp vay vốn. Được rồi, hiện tại cuộc bán đấu giá bắt đầu. Giá khởi điểm 1.000 vạn lượng, xin mời ra giá. 11.000 vạn lượng, 15.000 vạn lượng. Tốt, 2.500 vạn lượng. 2.500 vạn lượng lần 1, 2.500 vạn lượng lần 2, 2.500 vạn lượng lần 3. Tốt, chúc mừng Lý lão bản. Được, hiện tại chúng ta bán đấu giá hạng mục kỹ thuật thứ 2. Xi măng có thể dùng để tu sửa đường xá, tu sửa cầu, tu sửa đập lớn, tu sửa bến tàu. Mọi người đều là thương nhân, trong này có bao nhiêu cơ hội kinh doanh, chắc hẳn đều hiểu rõ chứ. Thứ này ứng dụng rất rộng rãi, nhất định có thể kiếm được nhiều tiền. Giá khởi điểm 1.000 vạn lượng. Chư vị, xin mời ra giá. Trước khi ra giá các người hãy nghĩ đến hậu quả. Ngươi đây là đánh không lại muốn quyệt nợ. Đúng thì đã sao? Ai bảo Tần Chính chơi xấu ta trước? Ra giá là đắc tội thừa tướng, nếu như không ra giá sẽ đắc tội thái tử, đó chính là vị hoàng đế tương lai. Chỉ sợ có mệnh kiếm tiền không có mệnh tiêu. Đúng là tình thế tiên thoái lưỡng nan. Ngươi đây là đoạn đường tài lộc của người khác, như giết cha mẹ người ta. Vậy thì đã sao? Chỉ bằng bọn họ một đám thương nhân ti tiện có thể dám làm gì ta? Ta tặng ngươi một câu nói, nếu như có 100 vạn lợi nhuận, một thương nhân có thể mạo hiểm nguy cơ mất mạng. 1.000 vạn lợi nhuận, có thể coi thường tất cả pháp luật. Họ dám. Một vụ làm ăn có thể kiếm được mấy ngàn vạn lượng, bỏ ra mấy chục vạn lượng để giết người, rất hời. Thanh thiên bạch nhật, ai dám chứ? Ta thì không dám, người khác có dám hay không thì ta không biết. Chư vị, việc xây dựng đê điều hai bên bờ Hoàng Hà, Trường Giang cần bao nhiêu xi măng, được bao nhiêu lợi nhuận, trong lòng mọi người đều rõ. Chư vị có muốn mối làm ăn này không? Mọi người hãy tự mình quyết định. Ta ra 1.500 vạn lượng. Huynh đệ, người không sợ chết sao? Lão tử mạng như cỏ rác, cùng lắm thì đồng quy vô tận. Ta ra 1.800 vạn lượng. 2.500 vạn. 2500。大人， Mối làm ăn béo bở như vậy, hay là chúng ta? 哎， Sau khi việc lớn thành công, những thứ này đều là của chúng ta. 3.500 vạn. 好，来， Được, chúc mừng Tôn lão bản. Với giá 3.500 vạn lượng, đã giành được kỹ thuật sản xuất xi măng. 好， Bây giờ bắt đầu bán đấu giá kỹ thuật thứ 3 là máy kéo. Tần đại nhân, máy kéo là thứ gì vậy? Đúng vậy, máy kéo là thứ gì? Máy kéo này là một loại thiết bị dùng trong nông nghiệp và vận chuyển. Có thể cày bừa, gieo hạt, 播种 vận chuyển và thu hoạch. 以及收割。 Đây quả là thứ tốt. Có máy kéo rồi, một người có thể trồng được mấy ngàn mẫu ruộng. Chở hàng hóa thì hơn hẳn trâu ngựa. 好， Giá khởi điểm là 1.500 vạn lượng. Xin mời ra giá. 2.500 vạn. 2500。 Tốt. 3.000 vạn lượng. 好， Còn có kỹ thuật sản xuất khí than. Chúc mừng Tôn lão bản. 恭喜张老板。好，恭喜胡老板。 Với 4.100 vạn lượng, đã giành được kỹ thuật sản xuất điện, rất có triển vọng. Các nạn nhân đang xem phim tại Tốt. kịch ngắn xuyên không.
chúc các nạn nhân selfie vui vẻ. Chính ca, lần này chúng ta phát tài rồi.小莫， Làm việc lớn, phải có tĩnh khí. Dưỡng khí công phu này, nên học tập thừa tướng nhiều một chút. Thua gần 100 triệu lượng, sắc mặt thừa tướng không đổi. 脸色面不改色。 Xem ra dưỡng khí công phu thật sự lợi hại. 呀， Lý đại tài tử, lần này ta lại để ngươi thất vọng rồi. Không cần đắc ý, sớm muộn gì cũng có ngày ngươi phải trả giá. Lần bán đấu giá này tổng cộng thu được 359 triệu lượng. 3 phần chính là 107 triệu 500 ngàn lượng. Vậy bớt cho ngươi chút đỉnh, 100 triệu lượng cho ngươi 5 ngày. Yên tâm, Lý gia ta dù có bán nhà cũng sẽ không thiếu ngươi một văn tiền. Thừa tướng thật hào phóng, đi thong thả không tiễn. Xong rồi, giờ phải làm sao đây? Thắng Nhi, bất kể gặp chuyện gì cũng đừng hoảng. Bình tĩnh, bình tĩnh, làm sao bình tĩnh được? Đó là 100 triệu lượng, chúng ta đi đâu kiếm ra? Cho dù bán cả nhà cũng không có nhiều tiền như vậy. Này, chuyện tiền bạc chả tự có cách. Bây giờ điều quan trọng nhất là giữ được Thành Vũ. Tại sao? Một tên hộ bộ thượng thư chẳng lẽ còn quan trọng hơn 100 triệu lượng? Một tên hộ bộ thượng thư chẳng lẽ còn quan trọng hơn 100 triệu lượng? Ngốc quá con trai ơi. Hộ bộ chính là túi tiền của triều đình. Hắn nắm giữ lương thảo của cả Triệu Quân Biên này, sao có thể không quan trọng? Phụ thân, vậy chúng ta nên làm gì? Sở Mặc bây giờ không thiếu tiền, chúng ta phải nghĩ cách ngăn cản bọn họ mua lương thực. Đúng vậy, Sở Mặc hắn có nhiều tiền hơn nữa, không mua được lương thực cũng vô dụng. Ngôi vị thái tử của Sở Mặc coi như mất. Đến lúc đó đại quân hùng nổ áp sát, ép buộc hoàng đế kết hôn, Đại Càn sẽ đổi chủ. 改朝换代。 Chính ca, huynh lợi hại quá. Kiếm được nhiều tiền như vậy một ngày lại còn hại chết Lý Long. Lý Long đâu phải dễ bị hại chết như vậy. Cho dù Lý Long nắm giữ chức vị mấy chục năm, cũng không thể nào lấy ra được 100 triệu lượng. Tầm nhìn hạn hẹp rồi. Nếu Lý Long có 100 triệu lượng, vậy chẳng phải hắn ta là một tên tham quan sao? Lý Long tùy không lấy ra được, nhưng hắn ta có môn sinh cố cựu, còn có tay chân trải dài nữa. Vậy chẳng phải chúng ta không thể làm gì được Lý Long sao? Đúng vậy, chính ca, rốt cuộc huynh định đối phó với hắn ta như thế nào? Nói nghe thử xem, nào, ta hỏi các người. Tại sao chúng ta lại kiêng rẻ Lý Long như vậy? Bởi vì môn sinh cố cựu của Lý Long có mặt khắp nơi trong triều đình, tay chân của hắn ta lên lỏi khắp mọi ngóc ngách. Vậy thì những môn sinh cố cựu, 门生故吏， tay chân đó, tại sao lại ủng hộ hắn ta như vậy? Đương nhiên là muốn thăng quan phát tài. Đó, giả sử ngươi là môn sinh của Lý Long, nếu Lý Long bảo ngươi góp tiền giúp hắn ta lấp đầy lỗ hổng, ngươi có bằng lòng không? Nếu không có lợi ích gì thì đương nhiên là không muốn rồi. Nếu Lý Long ép ngươi góp tiền, ngươi sẽ làm thế nào? Hoặc là ép buộc, hoặc là đe dọa. Vậy bọn họ sẽ như thế nào? Sẽ oán trách, sẽ rời xa Lý Long. 离心离德。 Vậy cơ hội của chúng ta có phải đã đến rồi không? Nhưng Lý Long, hắn cũng sẽ không ngồi yên đâu. Đúng vậy, hắn nhất định sẽ vùng vẫy giãy chết. Vậy chúng ta phải làm sao? Trước tiên hãy tiêu hết số tiền kiếm được hôm nay đã. Tiêu tiền là sở trường của ta. Vậy ta hỏi ngươi định tiêu như thế nào? Tiêu tiền chẳng phải là mua sắm sao? Liễu Hồng, đưa đao cho ta. Ngươi muốn làm gì? Ta muốn chém chết tên vô dụng này đi. Nói chuyện tử tế, hai người đừng làm loạn nữa. Vậy chúng ta nên tiêu số tiền này như thế nào? Xây cầu, làm đường, đắp đê, bất cứ việc gì cần nhiều nhân lực, 大量诱人的活， cứ giao hết cho ta. Người điên rồi, quy mô lớn như vậy khác nào chiêu binh. Như vậy chẳng phải sẽ khiến dân chúng nổi dậy sao? Ai nói ta muốn tuyển bộ binh lính? Xây cầu, làm đường, đắp đê, chẳng phải là bắt dân chúng phục dịch sao? Đó là trước đây. Bây giờ ta muốn thực hiện chế độ thuê mướn, không chỉ lo ăn lo mặc, còn phải trả lương cho họ. Ngươi mà tốt bụng như vậy sao? 你会这么好心？ Cô dám nghi ngờ ta? Tin hay không, ta lột sạch quần áo của cô rồi xử cô. Ngươi, tên háo sắc. Đau, ta sai rồi. Ngươi làm vậy rốt cuộc là gì? Tất nhiên là để kiếm tiền. Đại ca, huynh nói vậy làm đệ hồ đồ rồi. Vừa rồi huynh còn nói muốn tiêu tiền, sao lại thành kiếm tiền rồi? Vậy ta hỏi ngươi, dân chúng kiếm được tiền thì sẽ làm gì? Dân chúng chỉ cầu được ăn no mặc ấm, 穿暖。 có tiền mua lương thực, mua quần áo, xây nhà cửa.
以买衣服为例， Dệt vài cần bông gai, tơ tằm, 造布需要棉麻蚕丝， còn cần cả máy móc dệt nữa. Selfie Hả? ouvert. Chẳng phải có rất nhiều cơ hội kiếm tiền sao? Ôi trời, quả là một kế hoạch tuyệt vời. Dân chúng kiếm được tiền, thương nhân có lợi, triều đình thu được thuế. Một công nhiều việc. Đúng, thu hoạch lớn nhất chính là có được lòng dân. Được lòng dân thì được thiên hạ. Vậy còn sợ Lý Long sao? Nhưng phân bổ một khoản tiền lớn như vậy, chắc chắn đám quan lại sẽ tham nhũng. Tiền này là của thái tử, liên quan gì đến triều đình? Đúng vậy, tiền của ta. Sao ta lại quên mất chuyện này nhỉ? Ngươi định qua mặt triều đình sao? Đương nhiên rồi. 要不然我 Ta 费这 tốn 么 bao 大 nhiêu 劲 công 干 sức 嘛？ vì cái gì chứ? Thành lập tập đoàn công nghiệp Đại Càn chính là vì muốn tránh hệ thống quan liêu. Đám quan lại đó sẽ cam tâm sao? Đương nhiên là không rồi. Vậy chúng ta nên làm gì? Ai nghe lời thì sẽ được vào tập đoàn công nghiệp Đại Càn. Chia rẽ rồi chị. Đánh từng tên một. Thiếu gia lại biến mất rồi. Hôm nay là sinh nhật 18 tuổi của người ta, đến giờ này mà còn chưa về. Liệu thiếu gia có ghét ta không? Chẳng lẽ thiếu gia không thích ta nữa rồi sao? Đều tại con hồ ly tinh đó. Câu hồn đoạt phách thiếu gia rồi. Tiểu Lộ Lộ, nói ai là hồ ly tinh đấy?呀， Thiếu gia sao lại ở đây? Vẫn chưa trả lời câu hỏi của ta. Ai là hồ ly tinh? Bệ hạ là hồ ly tinh. Mắng chửi bệ hạ, đó là đại bất kính, phải chém đầu. Ở đây không có người ngoài, bệ hạ sẽ không biết đâu. Bệ hạ là thê tử của ta. Cô không sợ ta mách lẹo sao? Thiếu gia có người mới, liền quên người cũ. Thiếu gia làm sao quên Tiểu Lộ Lộ được? Vậy thiếu gia còn nhớ hôm nay là ngày gì không? Nghe nói là ngày kỷ niệm chúng ta quen biết. Hay là ngày nụ hôn đầu của chúng ta? Ta nhớ ra rồi, là lần đầu tiên ta lén nhìn muội tắm. Hôm nay là sinh nhật 18 tuổi của ta. Thiếu gia quên rồi sao? Sinh nhật Tiểu Lộ Lộ, sao thiếu gia quên được? Nào, nhắm mắt lại, sẽ có bất ngờ. Được rồi, mở mắt ra đi. Ôi, đẹp quá. Cái gì vậy ạ? Đây là bánh kem sinh nhật 熬了一夜， mà bản thiếu gia thức cả đêm tự tay làm đó. Cảm ơn thiếu gia. 来， Được rồi, nhắm mắt lại. Ước một điều ước rồi thổi đến đi. Sao nào, thiếu gia, bánh rất ngọt và thơm quá. Bánh làm sao ngọt bằng Tiểu Lộ Lộ của chúng ta được? 小鹿香能有我们小鹿甜吗？ Thiếu gia, hư quá. Ê. Đúng rồi Tiểu Lộ Lộ. Vừa rồi, ước gì thế? Nói ra không linh đầu. Thôi, kể cho ta nghe, không sao đâu. Em muốn. Muốn gì nói nhanh đi. Ta muốn hầu hạ thiếu gia. Chẳng phải ngày nào muội cũng đang hầu hạ ta sao? Thiếu gia, người ta 18 tuổi rồi, đủ tuổi theo lời thiếu gia rồi. Con tiểu yêu tinh này. Tiểu Lộ Lộ, ta cho muội xem thứ hay ho nè. Cái gì? Xấu hổ chết đi được. Tiểu Lộ, muội thích từ thế nào? Thiếu gia thích từ thế nào, Tiểu Lộ thích từ thế đó. Vậy thì thảm rồi. Từ thế nào, thiếu gia cũng thích. Vậy thì, trời hết. Không ngờ con bé như muội lại biết nhiều thứ thế. Làm bản thiếu gia đây đau lưng mỏi gối. Thiếu gia lợi hại quá, làm nhiều lần như vậy rồi. Giờ thì biết ta lợi hại rồi chứ. Chính ca, xảy ra chuyện lớn rồi. Chính ca, hình như ta đến không đúng lúc rồi.
Hoảng hốt cái gì? Có chuyện gì? Số gạo lệnh ta đi thu mấy hôm trước, ta không mua nổi một hạt gạo nào cả. Là Lý Long giở trò quỷ. Đúng vậy, bọn chúng định sáng sớm này sẽ dâng sớ luận tội ta. Bệ hạ, 5 ngày đã đến. Thái tử vẫn chưa thu đủ tiền và lương thực. Thần xin bệ hạ phế truất thái tử. Ta không phải đã cho thêm 5 triệu lượng sao? Bây giờ nạn dân cần là lương thực. Giờ có nhiều tiền hơn nữa cũng không mua được lương thực. Bệ hạ, hiện nay hàng triệu nạn dân đang chờ được cứu trợ. Chuyện này nên do Thái tử điện hạ chịu trách nhiệm. Chúng thần tán thành. Xin bệ hạ hạ lệnh phế truất thái tử. Lũ loạn thần tặc tử các ngươi. Điện hạ đánh cược phải chấp nhận thua. Ấy, khoan đã. Ai nói Thái tử điện hạ thua? 谁说太子殿下输了？ Một hạt gạo cũng không mang ra được. Lẽ nào không phải thua? Ngay từ ngày Hoàng Hà vỡ đê, Thái tử điện hạ đã mua 8 triệu thạch lương thực. Hiện tại bá tánh vùng thiên tai đã được ăn lương thực cứu trợ. 8 triệu thạch. Cả kinh thành cũng không có nhiều lương thực như vậy. 京城没有。 Nhưng huyện Đào Nguyên có. Huyện Đào Nguyên chỉ là một huyện nhỏ. Sao có thể có nhiều lương thực như vậy? Chỉ là 8 triệu thạch lương thực mà thôi. Không làm khó được huyện Đào Nguyên. Huyện Đào Nguyên chỉ có 400.000 mẫu ruộng. Cho dù mỗi mẫu thu hoạch 2 thạch, một năm cũng chỉ có 80 vạn thạch. Ai nói huyện Đào Nguyên mỗi mẫu chỉ thu hoạch 2 thạch? Nhớ đâu là 20, 30 thạch thì sao? Nói hiêu nói vượt, trên đời này làm gì có loại lương thực nào năng suất cao như vậy. 3 năm trước, Thái tử điện hạ đã gieo trồng giống cây năng suất cao và cho phổ biến ở Đào Nguyên. Hiện nay, mỗi mẫu có thể thu hoạch tới hàng ngàn cân. Không thể nào, hoàn toàn không thể nào. Bệ hạ, đây là khoai lang. Mỗi mẫu có thể thu hoạch tối đa 10.000 cân, ăn sống hay chín đều được. Còn đây là khoai tây, mỗi mẫu có thể thu hoạch tối đa vài nghìn cân, có thể dùng làm rau hoặc lương thực. Mau mang lại đây, cho chậm xem. Thơm thật đấy. Thừa tướng, có muốn lên nếm thử không? 等下，要不要上去尝一尝？ Ai biết được thứ này có độc hay không? Bệ hạ, khoai tây này ngon nhất khi được nướng. Khoai này đúng là rất ngon. Tiểu An Tử, mau mang xuống cho các vị ai khanh nếm thử. Có vị ngọt ngào. Cho dù loại lương thực này có thể thu hoạch ngàn vạn cân mỗi mẫu, thì ai có thể chứng minh số lương thực này đã được vận chuyển đến vùng thiên tai? Xem ra ngươi là chưa đến sông Hoàng Hà, không thấy quan tài không đổ lệ. Báo. Bệ hạ, nha môn chuyển đến báo gấp. Thái tử đã chuyển 8 triệu thạch lương thực đến phân phát toàn bộ cho nạn dân. Tốt, rất tốt. Nạn dân đã dâng vạn bức thư tạ ơn long ân của bệ hạ và thái tử. Không thể nào, tấu chương và vạn dân thư này nhất định là giả. Trên tấu chương này là ấn của nha môn vùng thiên tai. Sao có thể là giả được? Nhỡ đâu là các người thông đồng với nhau thì sao? Sứ thần trường là con rể của Lý thừa tướng. Hắn ta có thể thông đồng với thái tử sao? Thừa tướng có thể làm vậy sao? Người xem, hắn không nói gì, tức là ngầm thừa nhận rồi. Cái này, Ngô đại nhân, lương thực và ngân lượng ta đều chi trả gấp đôi. Ngươi còn gì để nói? Thần xin từ chức thượng thư bộ hộ. Bệ hạ, thái tử có công với đất nước, có ơn với nạn dân, vậy mà lại bị gian thần vu oan như thế này, thật khiến người ta ớn lạnh. Bệ hạ, Thành Vũ là quốc tặc, đáng giết. Người đâu, bắt sống Thành Vũ lại. Bệ hạ, có khoai lang và khoai tây, Đại Càn sẽ không còn nạn đói nữa, chứng tỏ Đại Càn được trời cao phù hộ, vì thiên hạ thái bình. Thần xin chúc mừng bệ hạ. 为大前后。 Chúng thần đồng chúc mừng. Bệ hạ, thái tử có công lao vun trồng giống tốt, 两种之功， nên truyền khắp thiên hạ để tỏ rõ công lao. Được, chuyên trì, thái tử vun trồng giống mới cho năng suất cao, góp phần xây dựng đất nước, ban thưởng kiều tích. Chúc mừng điện hạ. 恭喜殿下， 贺喜殿下！ Đồng hỷ, thịnh thế như thế này nên đại xá thiên hạ. Chuyên trì, đại xá thiên hạ.
Bệ hạ, Thành Vũ cũng nên được ân xá. Tên tiểu tử Tần Chính kia nhiều lần phá hỏng chuyện tốt của ta. Lão phu nhất định phải băm hắn thành trăm mảnh. Tên tiểu tử này quỷ kế đa đoan, không thể xem thường. Quân Hung Nô hiện có động tĩnh gì? Bọn chúng đã đến Vân Châu rồi. Lập tức phái người mở cổng thành Vân Châu. Mất Vân Châu, Yên Vân sẽ bị mở toang cửa ngõ. Vốn dĩ chúng ta cũng muốn dâng 16 châu Yên Vân cho Hung Đô, chỉ là sớm hơn dự tính mà thôi. Không có Thành Vũ, chúng ta căn bản không có cơ hội thắng, chỉ có nghĩ cách khuấy đảo tình hình mới có thể thừa nước đục thả câu được. Con hiểu rồi. Chính ca, lần này đa tạ huynh. Ta làm vậy cũng không phải vì bản thân mình. Nói gì vậy? Tiểu Mặc mà làm hoàng đế, ta và Tịch Nhi chẳng phải có thể ở bên nhau rồi sao? Xem người nói kìa, đau mà nương tử. À đúng rồi chính ca, sao huynh lại thả Thành Vũ vậy? Tiểu Mặc, chuyện triều chính không phải là chuyện chém giết, mà là chuyện tình người. Không phải là chuyện lừa lọc, dối trá, là lễ thượng vãng lai. Nhưng Thành Vũ là tâm phúc của Lý Long. Chính vì hắn ta là tâm phúc của Lý Long mới phải tha cho hắn. Tại sao? Muốn lật đổ Lý Long, chướng ngại vật lớn nhất chính là đám môn sinh Cố Lại, là nanh vuốt của hắn ta. Bọn chúng sợ bị liên lụy, nhất định sẽ liều mạng phản công. Ngay cả tâm phúc của Lý Long chúng ta cũng tha. Vậy những kẻ còn lại thì sao? Chắc chắn bọn chúng sẽ nghĩ bệ hạ cũng sẽ tha cho chúng. Con người ta một khi đã có đường đuôi thì sẽ không dốc hết toàn lực. Thì ra là vậy. Tâm phúc của Lý Long 4 người đã mất 3. Tiếp theo hắn ta chắc chắn sẽ liều mạng phản công. Vậy chúng ta nên ứng phó thế nào? Tiếp theo chúng ta phải bảo vệ tốt bản thân. Lý Long chắc chắn sẽ phái người đến ám sát chúng ta. Liễu Hồng, từ hôm nay trở đi, hãy bảo vệ Tần Chính. Vâng bệ hạ. Vậy tiếp theo chính là binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Lý Long giở trò gì cũng mặc hắn. Yên tâm, mọi chuyện đã có ta tuyệt đối sẽ không để Lý Long được như ý. Qua đây ngủ chung đi, nghĩ hay nhỉ? Lần cá cược trước cô thua rồi, đã nói là để ta toàn quyền xử lý. Bệ hạ bảo ta bảo vệ ngươi thôi. Ta có Lý Thuần Phong bảo vệ rồi, không cần cô đâu. Qua đây. Ta đã nói là sẽ lột sạch rồi xử cô. Nói được làm được. Đau. Cô muốn mưu sát phu quân à? Muốn lột sạch ta rồi xử ta? Mơ đi. Cô muốn thế nào? Muốn lột sạch cũng là ta lột sạch ngươi. Ôi trời, đây là muốn phản công lại lão tử sao? Này, cô muốn làm gì? Ngươi nói xem, có cần phải chơi lớn vậy không? Ngươi nói, đã chơi phải chơi lớn mà. Liễu Hồng, cô nói xem, cô có phải đã âm mưu với ta từ lâu rồi không? Đúng thì đã sao? Ta nói cho cô biết, cho dù cô có được thân thể ta, cũng không có trái tim ta. Ta chỉ muốn thân thể ngươi. Muốn trái tim ngươi làm gì? Cô thể chất ngươi không được tốt lắm, phải bồi bổ thêm. Ngoài ra, ngươi phải học thêm vài tư thế mới lạ hơn, mới có thể hầu hạ bổn tiểu thư tốt hơn. Liễu Hồng, cô đừng có quá đáng. Ta không sống nữa. Thiếu gia, có tin cấp báo từ biên hải, 30 vạn quân Hung Nô đang áp sát biên giới. Bệ hạ đang khẩn cấp triệu tập ngài vào triều để bàn bạc quân vụ. Xem ra Lý Long muốn tung chiều cuối rồi. 30 vạn đại quân Hung Nô ảo ạt kéo đến với tốc độ nhanh như chớp, đã chiếm đóng Vân Châu, 16 thành Yên Vân, nguy cấp rồi. Các ái khanh, Hung Nô gầy hấn, có kế gì để phá địch đây? Tần Chính, bình thường ngươi nhiều ý tưởng nhất. Ngươi thấy chúng ta nên làm thế nào để đối phó với đại quân Hung Nô đây? Đúng đó. Chính bình thường huynh nhiều chủ ý như vậy, nên làm thế nào đây? Bệ hạ muốn thần đi quyên góp tiền bạc, thần nhất định sẽ không từ chối. Bệ hạ muốn thần tham tán quân cơ, chẳng khác nào hỏi đường người mù. Thần từ nhỏ đã sợ chết, cứ nghe đến chuyện đánh nhau là toàn thân run rẩy. Người cũng có chút tự biết mình đấy. Đó, Lý Tướng nói đúng.
Con người ta quý ở chỗ biết mình biết ta, như vậy mới sống an nhàn được. Bệ hạ, quân Hung Nô chủ yếu là kỵ binh, đến như gió. Đại Càn ta lấy bộ binh làm chủ lực, căn bản không thể chống đỡ nổi. Thần cho rằng nên nghị hòa với Hung Nô. Thừa tướng thấy thế nào? Tâu bệ hạ, lão thần cho rằng nghị hòa với Hung Nô là thượng sách. Thần tán thành, chuyện gì cũng vậy, lấy hòa làm quý. Hay là chúng ta bồi thường tiền cho Hung Nô? 1 triệu lượng không đủ thì đưa 5 triệu, 5 triệu không được, vậy thì đưa 10 triệu. Kẻ bán nước cầu vinh, vô sỉ. Chúng khanh thấy thế nào? Chúng thần không có ý gì. Nếu đã vậy, vậy thì để Hung Nô phái sứ thần đến nghị hòa. Chính ca, sao huynh lại muốn nghị hòa? Đánh nhau ắt có người chết, ai mà không phải do cha mẹ sinh ra. Còn cái ai chết mà không đau lòng? Huynh như vậy là nhụt chí, làm nhục quốc thể. Không thể nói như vậy được. Có thể dùng tiền giải quyết thì đừng dùng mạng người. Chỉ sợ Hung Nô được đằng chân, lân đằng đầu, lòng tham không đấy. Yên tâm, ta tự có chừng mực. Vân Châu thất thủ, 16 thành Yên Vân cửa ngõ rộng mở. Một khi Yên Vân mất, giao cản Trung Nguyên không còn, Đại Càn nguy mất. Vậy thì đã sao? Ai mà ngờ được Lý Long lại điên cuồng đến vậy. Chính ca, ý huynh là Lý Long cấu kết với Hung Nô. Vân Châu dựa vào núi hiểm, có thể nói là một người giữ ai, vạn người không thể mở. Lại có quân triều đình trấn giữ, Hung Nô sao có thể đánh hạ được? Hung Nô lấy kỵ binh làm chủ lực, bọn chúng không có công cụ công thành. Muốn chiếm được Vân Châu, nhất định là có nội ứng. Thật quá đáng, thật là mất hết nhân tính. Vì lợi ích cá nhân, bỏ rơi mạng sống của dân chúng, thật đáng chết. Người có bằng chứng không? Ta không có. Triều đình có pháp luật, không thể kết tội oan sai, nếu không sẽ loạn hết. Chính ca, vậy chúng ta nên làm gì bây giờ? Tìm nhân chứng. Lý Long là một con cáo giả, hắn có thể để ngươi nắm thóp được sao? Đúng vậy chính ca, chắc chắn những người làm việc cho hắn đã bị diệt khẩu rồi. Ta cũng không định tìm những người làm việc cho hắn làm chứng. Vậy ngươi định tìm ai làm chứng? Đoán xem, chẳng lẽ ngươi muốn tìm sứ giả Hung Nô làm chứng cho ngươi sao? Ngươi coi người Hung Nô là kẻ ngốc sao? Sao họ có thể làm chứng cho ngươi được? Đúng vậy chính ca, người Hung Nô và Lý Long cấu kết với nhau, sao có thể phản bội Lý Long được? Hung Nô là liên minh bộ lạc, không phải là một khối thống nhất. Ý huynh là lôi kéo người Hung Nô. Vậy ngươi chuẩn bị thế nào rồi? Ta đã nói ở triều đình rồi, dùng tiền mua chuộc họ, đó là bán nước cầu vinh. Tiểu Mạc, đừng nói khó nghe như vậy. Sao cứ đưa tiền là bán nước cầu vinh? Chẳng lẽ không thể coi là làm ăn sao? Làm ăn? Làm ăn gì? Tiểu Lộ, người Hung Nô là dân du mục, nổi tiếng với bò và cừu. Quần áo này được làm từ len, len có thể từ lông gia súc. Vậy chẳng phải là có thể làm ăn được sao? Có lý. Đại Càn ta có mấy chục triệu dân, mỗi người một chiếc áo len, vậy là mấy chục triệu lượng bạc. Nói xem người Hung Nô có động lòng không? Giàu sang mê hoặc lòng người, nhất định là động lòng. Đến lúc đó, liệu có ai sẽ đứng ra làm chứng? Dùng lợi ích để dụ dỗ, chia rẽ bọn chúng. Chính ca, huynh thật cao tay, nhưng nếu Hung Nô có tiền, chắc chắn sẽ triều bình mãi mã. Vậy chẳng phải chúng ta đang nuôi hổ để rước họa sao? Cho nên, trước đó, chúng ta phải giáng cho người Hung Nô một đòn chí mạng, cho chúng biết kẻ nào dám phạm Đại Càn ta, dù xa đến đâu cũng phải bị trừng trị. Kẻ nào dám phạm Đại Càn ta, dù xa đến đâu cũng phải bị trừng trị. Hay, ngươi định làm thế nào? Ta cần một chút thời gian. Cầm chân Hung Nô lại, cần chuẩn bị chút. Vậy chúng ta cần làm gì? Bẩm bệ hạ, sứ giả Hung Nô đã vào kinh. Truyền chỉ, ngày mai thiết yến, khoản đãi sứ giả. Vâng. Lý thừa tướng cho mời ta đến đây là có chuyện gì sao? Yến tiệc ngày mai, lão phu muốn Tả Hiền Vương giết một người. Ai? Công bộ thượng thư Tần Chính. Tại sao vậy? Nếu hắn còn sống, giao dịch của chúng ta chắc chắn không thể thực hiện được. Đường đường là thừa tướng lại đi kiêng dè một thượng thư, thật là chuyện lạ đời. Ngươi tin hay không thì tùy. Tên tiểu tử này nhất định sẽ là chướng ngại giữa chúng ta.
không có lợi ích, ta sẽ không làm. Vân Châu nằm trong tay ta, cho dù không có ngươi, ta cũng có thể chiếm được Yên Vân. Ồ. Ngươi muốn qua cầu rút ván sao? Vậy thì đã sao? Hổ. Vậy lão phu sẽ đi tìm Hữu Hiền Vương tâm sự. Chậm đã. Ta đồng ý với ngươi. Tả Hiền Vương và Hữu Hiền Vương không quản ngàn dặm xa xôi đến đây, chấm rất hoan nghênh. Mời chư vị cạn chén. Tả Hiền Vương và Hữu Hiền Vương sao không uống? Người hung nô chúng ta thích vừa uống rượu vừa tỉ thí. Chi bằng mỗi bên chúng ta cử ra một người tỉ thí một phen, thế nào? Bệ hạ, Tần Chính văn võ song toàn, lẽ ra phải thay mặt đại càn xuất chiến. Vậy chúng ta xin cử ra dũng sĩ số một hung nô chúng ta, Càn Nhĩ Lăng. Là tên nào? Muốn tỉ thí với ta đấy. Đại càn các ngươi không còn ai nữa sao? Đại càn ta nhân tài chi chít, nhiều vô số kể. Vậy sao lại phái ngươi tên nhóc con này đấu với ta? Muốn chọc giận ta sao? Đại càn ta là đất nước lễ nghi, sẽ không lấy mạnh hiếp yếu. Phái người yếu nhất đại càn là ta đến nghênh chiến ngươi. Chắc chắn là đại càn các ngươi sợ thua mất mặt, nên mới phái ngươi tỉ thí với ta. Thắng ta rồi hãy nói mấy lời khoác lác đó. Đối phó với tên nhóc con như ngươi, ta dùng một tay là đủ rồi. Khẩu khí thật lớn. Người hung nô chúng ta tỉ thí, không chết không thôi. Tên nhóc, dám ký vào sinh tử trạng với ta không? Người hung nô chúng ta tỉ thí là không chết không thôi. Tên nhóc, dám ký vào sinh tử trạng với ta không? Có gì không dám. Tần Chính, người có nắm chắc không? Chính ca, cố lên. Tên phế vật tay trói gà không chặt này, người cổ vũ hắn ta làm gì? Trận chiến sinh tử chỉ bằng chút mưu khôn vặt ấy mà muốn thắng sao? Thật là si tâm vọng tưởng, phải đánh rồi mới biết được. Ta đang rất mong chờ được nhìn thấy cảnh ngươi nằm chết tại chỗ. Yên tâm, trong đám tang của ngươi ta sẽ mời gánh hát, hát vang 3 ngày 3 đêm. Yên tâm, ngươi chết, ta cũng sẽ không chết. Cái miệng sắc như dao, Càn Nhĩ Lăng, ngươi đấm một phát là hắn chết luôn đấy. Hãy bẻ gãy từng ngón tay, ngón chân của hắn, dùng tiếng kêu la thảm thiết để chứng minh cho uy danh đệ nhất dũng sĩ thảo nguyên của ngươi, Đại Tần Vương. Cảnh tượng rất đẫm máu đấy, ngài xem cho kỹ nhé. Thắng bại chưa phân, ai là kẻ chiến thắng vẫn chưa biết được. Tả Hiền Vương, lời này của ngươi sợ là nói hơi sớm đấy. Tên nhóc, bây giờ ngươi quỳ xuống dập đầu 3 cái cho ta. Ta sẽ cho ngươi được chết sảng khoái. Đại càn ta chỉ có nam nhi đứng thẳng mà chết, chứ không có kẻ quỳ gối đầu hàng. Tên nhóc, không cần phải nói lời cứng rắn. Ta sẽ khiến ngươi muốn sống không được, muốn chết không xong. Đến đây, đối mặt với cơn cuồng phong này đi. Chính ca, đánh đó, đánh đó. Lý Thắng, để ngươi phải thất vọng rồi. Tần Chính, ngươi ra tay, thật là làm mất mặt đại càn. Không được, đừng là o nữa. Thật là xấu hổ. Họ Tần kia, ngươi thật hèn hạ, dám dùng ám tiễn đả thương người. Trước khi tỉ thí cũng không nói không được sử dụng ám khí. Tiểu tử kia, ván này ngươi sử dụng âm mưu quỷ kế. Không tính, có dám đấu thêm ván nữa không? Có gì không dám, lại đây. Ta là kiếm khách số 1 Thảo Nguyên, Ba Chát. Ta là kiếm khách cùi bắp nhất đại càn. Tần Chính, lần này ngươi chết chắc rồi. Kiếm của Ba Chát nhanh như chớp, cho dù ngươi có ám khí cũng vô dụng. Vậy thì phải đấu rồi mới biết. Ba Chát, chúng ta đổi cách tỉ thí, có dám không? Cách gì? Chúng ta đơn giản một chút. Ngươi đâm ta một kiếm, ta đâm ngươi một kiếm. Ai ngã xuống trước, người đó thua. Tần Chính, ngươi đây là tự tìm đường chết đấy. Được, ta đâm trước. Nào, đến đây, tiểu tử, chết dưới kiếm của ta là vinh hạnh của ngươi. Tần Chính, Chính ca, chưa từng thấy kẻ nào ngu ngốc như vậy. Tần Chính, cũng coi như chết có chỗ xứng đáng. Tần Chính, đường lên trời không đi, địa ngục không cửa lại xông vào. Những hồng nhan chi kỷ của ngươi, ta sẽ thay ngươi chăm sóc tốt. Ta sẽ đưa tất cả bọn họ vào kỹ viện, cho bọn họ trở thành kỹ nữ. Ngàn người cưỡi vạn người trèo, ngươi cứ yên tâm mà đi. Đại tài tử, ta xin lỗi. Ta lại khiến ngươi thất vọng rồi. Ta không sao, ta lật bài đây. Ta đã luyện kim trùng cháo,
Thiết Bố Sam, và ta đau thương bất nhập. Chính ca. Vậy máu trên người huynh là sao? Đó là sáng nay, ta giết con vịt. Máu vịt không có chỗ để nên để ở ngực. Người đại can các ngươi thật gian trá. Gian trá thì đã sao? Bây giờ đến lượt ta. Chỉ cần ngươi quỳ xuống cầu xin ta sẽ tha cho người. Bàng trên thảo nguyên, chưa bao giờ sợ chết. Vậy thì đừng trách ta vô tình. Sao không đâm ta? Trong thời gian hai nước đàm phán, không nên kết thù. Ván này, ta thua. Thừa tướng, ngươi có bất ngờ không? Khiêu khích cái gì? Tả Hiền Vương. 3 ngày nữa, hai nước nghị hòa. Các nạn nhân đang selfie đoạn kịch ngắn xuyên không. Dũng sĩ số 1 của tộc ta Chúc các nạn nhân selfie vui vẻ. lại bị tên tiểu tử Tần Chính kia phản sát. Thật không thể tin được. Ta đã nói với ngươi rồi, Tần Chính là người tài trí hơn người, thông thạo kỹ xảo, không thể xem thường. Ngươi vẫn quá chủ quan. Không ngờ tên tiểu tử đó lại thoát được một kiếp. 3 ngày nữa nghị hòa, nhất định phải cẩn thận. Cẩn thận mắc bẫy. Chính ca, không ngờ huynh còn biết. Kim trùng cháo, Thiết Bố Sam dạy ta với, ta nào biết mấy thứ đó. Vậy sao người đau thương bất nhập? Ta ấy à, lúc đó mặc thứ này. Cái này gọi là áo chống đâm, được làm từ tơ tằm thượng hạng, là vật bất ly thân. Bảo bối giang hồ ai cũng cần. Hóa ra là vậy. Vậy tại sao hôm nay ngươi lại tha cho bà Chát? Là người của Hữu Hiền Vương An Lạc Thái. Tha cho bà Chát cũng đồng nghĩa với việc có cơ hội kết giao với An Lạc Thái. Vậy ngươi định làm thế nào? Tiểu Mặc, ta hỏi ngươi, đàn ông thích nhất là gì? Tất nhiên là thích nhất mỹ nữ. Vậy chúng ta mời An Lạc Thái đi Thanh Lâu. Chính ca, cho ta đi cùng. Hữu Hiền Vương, điệu nghe thường vũ này thế nào? Tuyệt diệu, khiến người ta muốn dừng cũng không được. Đúng vậy, đây chính là do ta dày công dạy dỗ. Đại Càn quả nhiên là thiên hạ của loại hoa, không giống như Bắc Địa chúng ta quanh năm giá rét. Nếu Hữu Hiền Vương muốn, cũng có thể sống những ngày tháng thế này. Tần đại nhân, ngươi có ý gì? Ta có một thương vụ, muốn bàn bạc với Hữu Hiền Vương. Thương vụ gì? Là thương vụ lông cừu và thịt bò. 1 năm có thể kiếm được 500 vạn lượng. Có thật không? Tuyệt đối không giả. Điều kiện là gì? Có thật không? Tuyệt đối không giả. Điều kiện là gì? Giao Lý Long ra, bằng chứng cấu kết hùng đô, sau đó rút về Mạc Bắc. Ngươi đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Hữu Hiền Vương, cho dù các ngươi có thể chiếm được 16 thành Yên Vân, bản thân ngươi sẽ được lợi ích gì? Tất cả đều là giả dối. Chỉ có vàng bạc thật mới là thật. Nói thì nói vậy, nhưng ta tuyệt đối sẽ không phản bội hung nô. Chuyện làm ăn, sao cứ phải dùng tư duy kẻ thù để phán xét? Ta cần bò ngựa. Chúng ta có thể làm ăn, vạn nhất bị người khác biết thì sao? Đơn giản, bị người khác biết thì lôi kéo họ vào, cùng nhau kiếm tiền. Hữu Hiền Vương, nếu đã suy nghĩ kỹ rồi thì báo cho ta bất cứ lúc nào. Chính ca, ta chưa từng đàm phán với kẻ thù, hơi căng thẳng. Lát nữa nên nói gì đây? Yên tâm, đừng sợ, đàm phán giữa hai nước, cần chú ý lời nói, phải có phong độ của một nước lớn. Được rồi, ta hiểu rồi. Vân Châu là đất Đại Càn ta, hung nô phải rút khỏi Vân Châu, trả lại cho Đại Càn ta. Vùng đất hung nô ta đánh hạ chính là lãnh thổ của ta. Ngươi còn mặt mũi mà nói vậy? Lần cuối nếu không trả lại, Đại Càn ta sẽ giấy binh trăm vạn, quyết chiến với hung nô. Ngươi dám không? Hay là chúng ta tạm dừng đàm phán, đánh xong rồi nói tiếp? Tới đây, vậy là không còn gì để nói nữa. Đánh đi, Tần đại nhân, chúng ta đến đây là nhận lời mời của Đại Càn. Nếu các người muốn khai chiến, thì Đại Càn cần gì phải làm vậy? Nếu không phải bệ hạ nhân từ, ngại thương vong cho binh sĩ tiền tuyến, thì Đại Càn ta nhất định sẽ quyết chiến với hung nô. Nói đi, bảo các người rút quân. Điều kiện là gì? Đại Càn phải thần phục hung nô, bồi thường chiến phí, nhường lại 16 châu Yên Vân. Ngoài ra, gả hoàng đế của các người cho ta. Đại Càn ta không đầu hàng, không bồi thường, không cắt đất, không hòa thân. Thiên tử thủ quốc môn, quân vương tử xá tắc. Nói hay lắm, thật là chói tai. Nếu các người không có thành ý, vậy thì đánh nhau đi. Người muốn đánh, ta sẽ đánh. Ta vốn là hổ dữ, sao phải sợ muôn xấu? Là cháu người đấy. Hai vị, đàm phán không phải là đấu khí, mà là để giải quyết tranh chấp, tìm ra phương án cả hai bên đều có thể chấp nhận. Tả Hiền Vương nói chí phải. Ta có một ý kiến, không biết có nên nói hay không. Mời Tả Hiền Vương nói. Phía ta đưa ra 4 điều kiện, mà phía các ngươi đều không thể chấp nhận. Bằng
Chúng ta tổ chức 4 cuộc tỷ thí, phía ta chỉ cần thắng một trận, phía các ngươi phải chấp nhận một điều kiện của chúng ta. Được, để tỏ rõ đại khí của đại càn ta đồng ý. Chọn ngày thi đấu đi, các ngươi không phải là muốn chết sao? Thắng đã rồi hãy nói. 5 ngày sau, gặp nhau tại trường đấu. Chính ca, sao đàm phán vừa rồi phải hung hăng như vậy? Chỉ là cứng rắn một chút thôi, không phải huynh không thích. Hai nước giao chiến sao, trong lòng nghĩ thế nào? Và nói thế nào? Là hai chuyện khác nhau. Huynh đây là khẩu thị tâm phi, muốn đàm phán thuận lợi, phải để đối phương thấy đại càn chúng ta dám chiến, có quyết tâm và dũng khí, không đầu hàng, không bồi thường, không cắt đất, không kết hôn. Thiên tử thủ quốc môn, quân vương tử xá tắc. Lời này khiến đại càn ta thêm khí thế, diệt uy phong của hung nô khiến người ta nhiệt huyết sôi trào. Lời nói chính trực này có thể ghi vào quốc sách đại càn để đời sau ghi nhớ. Nay đàm phán đổ vỡ, tình hình căng thẳng, việc tỷ thí, người sẽ ứng phó thế nào? Xem phim tạp kịch ngắn xuyên không? Bệ hạ, cứ yên tâm, chỉ cần có ta ở đây. Hung nô không làm nên trò trống gì đâu. Quân bài tẩy của ngươi rốt cuộc là gì? Quân bài tẩy của ta chính là Tiểu Mặc, Thái tử, ta. Phụ thân. Tần Chính hiện giờ đã trở nên lớn mạnh, chúng ta chỉ còn một con đường. Đường gì? Nếu không trừ khử hắn, tương lai với chúng ta trở thành mối họa lớn. Giết hắn nói dễ hơn làm. Ngay cả dũng sĩ số 1 Thảo Nguyên cũng không phải đối thủ của hắn, làm sao giết được hắn? Phụ thân. Tần Chính chắc chắn không phải cao thủ, hắn nhất định là mặc bào giáp. Có khả năng. Vậy tiếp theo, chúng ta nên làm gì? Cho dù hắn đao thương bất nhập, cũng không thể nào bách độc bất xâm. Chúng ta không có cơ hội hạ độc hắn. Con bỏ ra rất nhiều tiền mua được một viên ngũ nhật tuyệt mệnh tán, chỉ cần ném vào phòng ngủ của Tần Chính, hắn sẽ trúng độc, chết không kịp ngáp. Tốt, chuyện này ra cho con.少爷， Hình như có tiếng động. Làm gì có, ngủ đi. Đại tài tử, nhìn ngươi mặt mày rạng rỡ, có chuyện gì vui vậy? Ta thấy ngươi ấn đường đen kịt, chắc chắn là sắp gặp đại nạn, cho nên ta mới vui mừng khôn xiết. Vậy sao, nếu ta đoán không lầm, hôm nay chính là ngày chết của ngươi. Ngươi vẫn chưa chết, sao ta có thể chết được, miệng còn cứng lắm. Chúng ta cứ chờ xem. Tả Hiền Vương, theo như thỏa thuận, đề mục thi đấu sẽ do các người ra. Vòng đầu tiên, chúng ta thì cưỡi ngựa. Xem ai cưỡi nhanh hơn, nếu các người thua, sẽ bồi thường cho hung nô chúng ta 500 triệu lượng bạc, 500 triệu lượng bạc. Này, sao người không đi mà cướp luôn đi? Người không đưa, ta sẽ tự lấy. 30 vạn thiết kỵ hung nô chúng ta, nằm gai nếm mật, sẵn sàng nam hạ bất cứ lúc nào, hội quân cùng đại càn ở Trung Nguyên. Nhưng triều đình đại càn không có nhiều tiền như vậy. Triều đình không có, Tần Chính có. Thần cho rằng lần thi đấu này, nếu Tần Chính thua, thì tịch thu toàn bộ gia sản của Tần Chính, bồi thường cho hung nô là được. Đường đường là thừa tướng đại càn, chưa đánh đã sợ, quả nhiên là chuyện lạ đời. Hung nô là dân tộc trên lưng ngựa, cưỡi ngựa bắn cung vô địch thiên hạ, có gì mà phải so? Vậy sao? Ai nói cưỡi ngựa nhất định là chạy nhanh nhất? Trên đời này còn có thứ gì chạy nhanh hơn ngựa nữa? Nếu có thì làm thế nào? Nếu có, chúng ta nhận thua. Được, một lời đã định. Tìm kiếm cả buổi trời, hóa ra là đống sắt vụn. Một đống sắt vụn do người đẩy, còn có thể chạy nhanh hơn ngựa sao? Thật là nằm mơ giữa ban ngày. Thế nào, dám đánh cược một phen không? Có gì mà không dám. Nếu người thua, ta muốn một chân của ngươi. Ý kiến hay. Lần trước chặt một cánh tay của ngươi, lần này chặt chân ngươi. Rất tốt, mộng tưởng hão huyền, rồi sẽ có lúc người khóc. Ai khóc, còn chưa biết đâu. Đợi ngươi thua, ta sẽ lấy chân của ngươi, từng tấc bẻ gãy, để báo thù bị làm nhục ngày hôm nay. Yên tâm đi, ta sẽ không cho ngươi cơ hội đó đâu. Cái đống sắt này chạy nhanh quá. Đây, rõ ràng là một đống sắt. Tại sao có thể chạy nhanh hơn cả ngựa ngàn dặm? Chẳng lẽ ta hoa mắt rồi sao? Yêu quái, Tần Chính là yêu quái.
Tả Hiền Vương, ngựa của ngươi có thể so sánh với tốc độ con ngựa sắt của ta sao? Vậy thì ván này ngươi còn so nữa không? Chúng ta nhận thua. Bệ hạ, Tần Chính thật lợi hại. Ta đã biết hắn sẽ thắng mà. Người hung nô đã nhận thua rồi, chân của ngươi cũng nên giao cho ta. Ngươi nhất định là đã dùng yêu thuật, đây gọi là khoa học, hiểu không? Phụ thân cứu con, ngươi dừng tay. Nếu dám động đến một sợi tóc của con ta, lão phu sẽ quyết đấu với người đến chết. Ôi, ta sợ quá đi. Tần Chính, bây giờ biết sự lợi hại của phụ thân ta rồi chứ? Lợi hại là phụ thân ngươi, không phải ngươi. Ngươi dám làm con ta lão phu và ngươi thế bất lưỡng lập. Sau nào ta không làm con trai ngươi bị thương, ngươi liền dám xưng huynh gọi đệ với ta à? Ta không giết người, thế không làm người. Được, ta chờ đấy. Tả Hiền Vương, ván thứ hai thi gì? Chúng ta thi ném phi đao. Các nạn nhân đang selfie Ném thế nào? Hai bên mỗi bên cử ra một người, mỗi người 5 thanh phi đao, selfie vui vẻ. lần lượt ném về phía đối phương. Đứng im tại chỗ không được di chuyển. Ai sống sót coi như thắng lợi. Nếu như các người thua, Đại Càn phải thần phục hung đô, tự xưng Nhiếp Chính Vương. Người dám lên không? Được thôi, không vấn đề. Tần Chính, đừng mắc mưu hắn. Bệ hạ yên tâm. Tần Chính, ván này ta thay người thi đấu. Cô thầy ta một nam tử Hán, cần mặt mũi chứ. Giờ này rồi, ngươi còn giữ thể diện gì nữa? Ở trên giường thì phải giữ chứ. Lúc này giờ còn vê vãn. Tiểu tử ngươi cũng ngông cuồng lắm đấy. Thiếu niên vốn nên ngông cuồng. Vậy thì xem ngươi có thể ngông cuồng đến khi nào. Ngô Anh, ngươi xuất chiến. Tần Chính, lần này ngươi chết chắc rồi. Ngô Anh là đao thủ phi đao số 1 giang hồ. Ra đao không bao giờ trượt, trăm phát trăm trúng. Ấy, trùng hợp thật. Ta trên giang hồ cũng có một danh hiệu, gọi là Tiểu Tần phi đao. Ném ra không bao giờ hụt. Tại sao ta chưa từng nghe nói qua? Hôm nay, ngươi không phải nghe nói rồi sao? Ngô Anh, đừng phí lời với hắn. Mau phế thằng nhãi này đi. Ngô Anh, tên này trên người hắn có bảo vật. Lát nữa đừng có đâm nó. Đâm vào đầu nó ấy. Chỉ có vậy sao? Còn là đệ nhất phi đao của giang hồ. Sao phi đao lại bay ngoặt được nhỉ? Bệ hạ, cái này thần cũng không biết. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Yêu thuật, chắc chắn là yêu thuật. Phải tin vào khoa học. Đến lượt ta. Này, ngươi xem, người của ngươi muốn ván này kèo là ai thắng? Ván này chúng ta thua. Vậy ngươi nói xem ván thứ 3 nên thi thế nào? Ván thứ 3 và thứ 4 chúng ta cùng thi đấu, mỗi bên cử ra 2 người, quyết đấu sinh tử, cho đến khi đối phương chết sạch. Nếu người thua, nhưng lại 16 thành Yên Vân cho hung đô ta. Ngoài ra, hoàng đế gả cho ta làm thiếp. Ê, từ từ, ta muốn cực thêm. Đối phó với các ngươi, một mình ta là đủ. Tần Chính làm vậy, chắc chắn là hắn nắm chắc. Não có vấn đề à? Não có vấn đề à? Ta không nghe nhầm chứ? Đã muốn chết. Vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ê, từ từ, ta còn chưa nói xong. Ta muốn cực thêm, bất kể ngươi muốn thêm cái gì, ta đều đồng ý. Tốt, nếu chúng ta thắng, các ngươi rút quân. Ngoài ra, nói ra kẻ đứng sau mở cổng thành Vân Châu. Có thể, Tần Chính, đừng tưởng ngươi biết chút tà thuật sẽ là vô địch thiên hạ. Sức mạnh của ta vượt xa trí tưởng tượng của ngươi. Nằm mơ đi. Ta nóng lòng muốn nhìn ngươi bị loạn đao chém chết. Sợ là ngươi không có cơ hội đó đâu. Bớt nói nhảm. Bắt đầu tỉ thí đi. Lấy vũ khí của ta ra đây. Bệ hạ, tên Tần Chính này lại giở trò quỷ quái rồi. Hắn làm việc luôn khiến người ta khó lường, lại có thể khiến người ta kinh hỉ. Đây chính là thứ mà người dựa dẫm. Đây chính là Đại Từ Đại Bi Maxim Bồ Tát, chuyên giúp đỡ chúng giải trừ mọi khổ nạn. Ta không quan tâm Bồ Tát gì cả. Ta ăn chắc rồi. Được, vậy để ta cho ngươi được mở rộng tầm mắt, xem thử bản lĩnh của các ngươi. Tiểu Lộ bịt chặt tai lại.
Cái này tàn bạo quá rồi. Bệ hạ, đây đâu phải phổ độ chúng sinh. 众生，这是超度众生啊！ Đây rõ ràng là thảm sát một chiều. Chúng ta không có chút cơ hội phản kháng nào cả. Anh Di Đà Phật. Bần tăng lại tăng thêm nhiều kỹ năng giết chóc rồi. Tần Chính, ngươi thật độc ác. Đã đánh nhau thì phải lấy chiến thắng làm trọng, bất chấp thủ đoạn. Mỗi người một cách. Ngươi bây giờ đã thua rồi, nên nói ra kẻ đứng sau. Là ai mở cổng thành Vân Châu? Tả Hiền Vương, ta cảnh cáo ngươi, suy nghĩ kỹ rồi hãy nói. Lý Thừa Tướng, ngươi đang uy hiếp Tả Hiền Vương đấy. Sợ hắn khai ra ngươi sao? Ngươi ngậm máu phun người. Thật ra hắn không nói cũng chẳng sao. Dù sao cũng sẽ có người chỉ chứng ngươi. Ai dám chỉ chứng lão phu? Hữu Hiền Vương, bây giờ ngươi vẫn chưa chịu đứng ra nói một câu sao? Là Lý Long chỉ thị cho hậu vệ Vân Châu mở cửa thành. An Lạc Thái, ngươi dám phản bội ta, phản bội Hung Đô, cấu kết với Đại Càn. Ta không phản bội Đô. Ta làm vậy là vì các bộ lạc trên thảo nguyên. Hắn cho ngươi lợi ích gì? Các nạn nhân đang xem Ta phim chỉ bản kịch ngắn bàn một xuyên vụ không. làm ăn với Hữu Hiền Vương. Chúc các nạn nhân xem Đại phim Càn vui vẻ. hàng năm sẽ mua của thảo nguyên 5 triệu lượng bò dê. Lời bọn họ ngươi cũng tin, ta cũng không tin. Nhưng Tần Chính thật sự đã đưa tiền, bạc trắng bóng loáng. Không thể không tin. Thừa tướng, vì sao ngươi chỉ thị quân thủ Vân Châu mở cửa thành? Vô lý. Là ngươi bỏ tiền vụ oan lão phu, vụ oan ngươi. Ngươi thật sự cho mình làm thần không biết quỷ không hay sao? Ngươi có chứng cứ không? Chỉ bằng lời nói một phía của An Lạc Thái có thể chứng minh lão phu làm những chuyện này sao? Được. Vậy ta sẽ khiến người thua tâm phục khẩu phục. Lão phu rửa mắt mong chờ. An Lỗ Đài, ta cho ngươi một cơ hội nữa. Chỉ cần ngươi đứng ra chỉ chứng Lý Long, ta sẽ tha cho đại quân ở Vân Châu của ngươi. Chỉ bằng ngươi một khẩu súng máy mắc sâm muốn đánh bại 30 vạn đại quân Hung Đô của ta. Nực cười. Một khẩu mắc sâm tất nhiên là không được. Vậy 3.000 khẩu thì sao? An Lỗ Đài, ngươi ngàn vạn lần đừng tin lời Tần Chính. Đại Càn căn bản không có súng máy mắc sâm. Ta cần phải lừa hắn sao? Chẳng lẽ các người không phát hiện ra trên đài mất một người? Thái tử điện hạ. Chỉ bằng hắn, một tên nhóc con bất tài vô dụng, có thể làm nên sóng gió gì? 5 ngày trước, Thái tử điện hạ dẫn theo Thái tử Lục Vệ mang theo 3.000 khẩu súng máy mắc sâm đến hỗ trợ Vân Châu. Không thể nào, ngươi nói bậy. Tính thời gian thì chiến báo cũng sắp đến rồi. Báo, bệ hạ, Vân Châu khẩn báo. Thái tử dẫn quân đoạt lại Vân Châu, tiêu diệt 12 vạn quân Hung Nô, còn 18 vạn quân vây khốn trong thung lũng. Điều này không thể nào. Đúng. Tả Hiền Vương, bức thư này chắc chắn là giả. Bọn họ chỉ muốn lừa ngài thôi. Lừa hắn có cần thiết sao? Bình bất yếm trá, đứa trẻ 3 tuổi cũng hiểu đạo lý này. Xem ra các ngươi vẫn là không thấy quan tài không đổ lệ. Vậy thì mang tù binh lên đây. Cố Hàn Nhất, sao ngươi lại ở đây? Tả Hiền Vương, xong rồi, toàn bộ xong rồi. Cố Hàn Nhất, đã xảy ra chuyện gì? Thái tử Đại Càn dùng thuốc súng cho nổ tung cổng thành, dẫn theo vô số súng máy mắc sâm xông vào trong thành, bắn loạn xạ. Quân ta thương vong nặng nề. Sau đó thì sao? Quân ta buộc phải bỏ Vân Châu, rút về Thảo Nguyên. Kết quả làm sao? Kết quả là trên đường lại gặp phục binh Đại Càn, quân ta tiến thoái lưỡng nan. An Lỗ Đài, ta cho ngươi một cơ hội nữa. Chỉ cần ngươi khai ra nội gián của Đại Càn, ta có thể hạ lệnh thả những tên lính Hung Nô còn lại. Ngươi nói thật chứ? Hung Nô đại thế đã mất, ưu thế hoàn toàn nằm trong tay ta. Ta cần gì phải lừa một tên bại tướng như ngươi? Ngươi không sợ ta tập hợp lại một lần nữa sao? Ta có Bồ Tát mắc sầm trong tay, còn sợ ngươi sao? An Lỗ Đài, đừng tin lời Tần Chính. Hắn không tốt bụng như vậy đâu. An Lỗ Đài, ta cho ngươi một cơ hội cuối cùng, hãy nắm chắc lấy. An Lỗ Đài, khai thật đi, đừng để trở thành tội nhân muôn đời của Hung Nô. Là Lý Long, hắn hứa sẽ cho ta 16 thành Yên Vân để ta tấn công Đại Càn. Cũng hắn phái người mở thành Vân Châu. Thừa tướng, bây giờ ngươi còn gì để nói không? Đúng, là do ta làm. Vậy là thừa tướng nhận tội rồi. Nhận thì đã sao? Các người làm gì được ta? Ngươi thật to gan, dám cấu kết với ngoại bang, tội đáng buồn chết. Ai dám định tội lão phu? Nghe khẩu khí của thừa tướng là định soán ngôi đoạt vị rồi. Là vậy thì sao? Người đâu? Bắt tên soán ngôi đoạt vị, thông đồng với ngoại quốc này cho ta. Tần Chính, người nghĩ người đã nắm chắc phần thắng sao? Xem ra thừa tướng đã sớm có chuẩn bị rồi. Chỉ bằng ngươi muốn đấu với lão phu ư? Lão phu ăn muối còn nhiều hơn người ăn cơm đấy.
Ngươi ăn nhiều muối như vậy mà không sợ chết hay sao? Đến lúc sắp chết rồi mà miệng lưỡi vẫn lanh lợi. Thừa tướng, hay là chúng ta thương lượng chút đi. Ngươi cứ coi ta như cái rắm mà tha cho ta đi, tha cho ngươi. Ngươi quỳ xuống cầu xin ta trước đi. Liếm sạch đất đi. Sau đó để ta chặt đứt hai tay hai chân của ngươi, thì ta sẽ tha cho ngươi. Điều này có phải là có chút hơi quá đáng rồi không? Lúc trước ngươi làm nhục ta, sao ngươi không thấy quá đáng? Ta đã nói rồi, ta muốn gấp 100.000 lần trả lại cho ngươi, thừa tướng. Vậy là không còn gì để nói nữa. Được. Bây giờ súng mắt sâm đang trong tay lão phu. Ngươi có tư cách gì để nói chuyện với ta? Lý Long, ngươi định một đường đi đến cùng sao? Là vậy thì sao? Lý Long, chỉ cần ngươi thả Tần Chính, ta sẽ nhường ngôi cho ngươi. Nếu không, Thái tử sẽ không tha cho ngươi đâu. Thái tử không có sự ủng hộ của Tần Chính, ngươi nghĩ lão phu sẽ sợ hắn sao? Quả là gừng càng già càng cay. Ngươi dường như đã tính toán tất cả mọi thứ. Bản tướng làm quan nhiều năm, Các nạn nhân đang xem từ trước đến nay mưu kế của ta chưa bao giờ sai. Ồ, thật sao? Ngươi nghĩ rằng ta xúi dục hung nô xuất binh, mở cổng thành Vân Châu là muốn dâng hết 16 thành Yên Vân cho hung nô sao? Lẽ nào thừa tướng còn có kế hoạch khác? Lão phu muốn là An Lạc Thái, An Lỗ Đài tiến hành hòa đàm, sau đó sẽ tóm gọn các ngươi. An Lỗ Đài, ngươi nghe rõ rồi chứ? Ngươi muốn Vân Châu, còn hắn muốn là mạng của ngươi đấy. Lý Long, tên lừa đảo. Đáng tiếc là ngươi biết quá muộn rồi. Tất cả các ngươi đều phải chết. Thiên hạ này là của Lý gia ta.少爷， Hắn không thể dùng Bồ Tát Bắc Xin. Thật ngu ngốc. Đúng rồi, quên nói cho người biết, Bồ Tát Bắc Xin này là con cái thấy ta không giết đâu. Trên thế giới này làm gì có Bồ Tát. Nếu không, để ta thử xem. Đừng hòng. Lão phu sao có thể mắc lừa ngươi? Người đâu? Giết hết chúng cho lão phu. Ta khuyên các người đừng đi theo Lý Long đến đường cùng nữa. Ngươi đã cùng đường rồi, còn muốn sai chuyển sao? Ta tất nhiên có thể sai chuyển càn khôn. Dựa vào ngươi. Đúng, chỉ bằng một mình ta. Vậy ngươi sai chuyển cho ta xem nào. Ngươi chưa nghe câu nói sao nhỉ? Kẻ phản diện chết vì lắm lời à? Lý Long đã chết, sao các ngươi còn không đầu hàng? Tần Chính, đừng giết ta. Đừng giết ta. Sao? Ngươi muốn ta giữ lại ngươi để ngươi trả thù ta sao? Tần Chính, giết ta, ngươi không khá hơn. Ý ngươi là thứ này ngũ nhật tuyệt mệnh tán sao lại ở trong tay ngươi? Vì trong nhà ta có robot quét nhà. Robot quét nhà là cái gì? Câu hỏi này xuống địa ngục mà hỏi. Thánh chỉ, thái tử nhân phẩm cao quý, nhân đức vô song, truyền ngôi thái tử, chấm thoái vị nhàn hạ. Tần Chính dẹp loạn phản chính, có công với nước, phong làm Tần Vương. Thân tài hèn sức bọn không dám nhận trọng trách, xin từ chức mọi chức vụ. Chính ca, huynh định đi đâu vậy? Đương nhiên là dẫn các vị phu nhân của ta về huyện Đào Nguyên, là một huyện lệnh nho nhỏ thôi.